Lúc nào cũng chào mọi người một cái ngáp. Ôi à, ngồi tôi không nghĩ là hôm nay lạnh thế, ngồi lạnh vai à, trưởng à cứu. Nhưng mà tôi lười lên lấy quần áo, nhưng mà chắc tí nữa livestream nó sẽ ấm lên. Hello mọi người, hello. Tay từ relax á, đâu, đâu. Tôi méo còn giữ cái bài Photoshop của nó lười sửa thôi, mọi người cố gắng nhìn cái từ đấy á. Tôi biết là sẽ có một số cảnh sát chính tả khó chịu nhưng mà oh wow. Từ relax nhưng mà nó không hề relax tí nào, nó bị trigger. Đấy là mind game ấy. Tôi vừa đắp chăn vừa xem bà stream lạnh. Lạnh vãi. Lạnh vãi cả trưởng ấy. Tôi mặc áo cộc tay, tôi nghĩ là bình thường tôi ngồi mùa hè dưới phòng này, xong cái nhiệt từ cái ổ cứng nó tỏa ra là đủ để cho tôi rồi, nhưng mà không. No, tôi lạnh đau cả đầu này. Thôi, không nhắc từ lạnh nữa, chúng ta phải nghĩ là trời đang ấm. Phải lừa bản thân mình ở như Tào Tháo nhìn rừng mơ, đúng không nhỉ? Từ tôi check lại phát của tôi đã.
đúng không ta? Tôi nhớ là có một ông tướng nào đấy của Trung Quốc kiểu bị đói ấy, xong rồi bảo binh sĩ là nhìn rừng mơ, chảy nước miếng ra rồi ăn cơm cho ngon. Tôi không nhớ ai nhở, mọi người có thể confirm lại cho tôi là ai không? Lạnh điên, lạnh mà, buổi tối lạnh lắm ấy. Buổi sáng thì mình có thể mặc áo phông được. Không, buổi sáng không mặc áo phông đâu, đi ra ngoài đường đi xe máy lạnh lắm, trời nắng thế thôi, lừa mình thôi. Tôi cũng phải mặc áo khoác. Lạnh dã man. Nhưng mà tôi không sao, tôi thích lạnh hơn là nóng khó chịu lắm. Chỗ tôi 16 độ có lạnh đâu. Bạn thì ghê rồi, bạn thì khủng rồi. Hôm nay tôi đang định chơi tiếp chương 2 à? Tôi mới xong chương 1 của Fontaine thôi đúng không? Chương 2 tôi phải cố build cho xong. Cho xong Jin với cả nâng full cấp Jin nhá. Nâng full cấp Jin xong rồi up. Xong rồi mới được farm thành di vật, đúng rồi. Xong rồi mới được farm thành di vật chứ à. Tôi kiểu ngứa tay lắm rồi ý. Tôi muốn farm tôi muốn farm ấy. Tôi muốn farm thành di vật. Không lạnh bằng trái tim cô đơn của Furina. Không sao, đã có tôi rồi. Furina có cô đơn đâu. Thưa em bé nhất trên đời. Nhưng mà tôi kiểu đâu ở sao lại gắt nhiều rồi. Tôi đâu không biết kiểu sau chương 1 ấy full cấp với thiên phú rồi với thánh giật. Đấy, tôi biết. Thế nên là tôi bị ngứa tay ấy. Tôi rất thích vào thánh di vật luôn. Tôi thích cái cảm giác đánh lô đánh đề đấy. Nhưng mà tôi không nghiện lô đề, tôi chỉ nghiện cảm giác gacha thôi. Thực sự rất nghiện cảm giác gacha. Farm thiên phú đi chị Mi và thánh di vật trầm cảm lắm. Yeah, I know, but nó vẫn là cái cảm giác này kiểu mình hồi hộp ấy. Không biết mình mà đúng cái chỉ số đấy thì kiểu thì lần trước tôi vẽ. Nhưng mà nếu không thì trầm cảm thôi, biết sao giờ. Tôi muốn có một tí adrenaline rush lên não mình ấy, cho cuộc sống nó bớt nhàm chán. Bình tĩnh gì chứ, nhân phẩm bữa nào cũng như nhau cả. Bây giờ tôi có tích nguyên thạch xong rồi farm đồ các kiểu. Mọi người biết cái ảnh mà kiểu hồi xưa người ta bưng đồ cống vật lên cho vua không? Tôi đúng kiểu dơ cái đống farm được farm đồ cho ao item rơi trước mặt ông ấy, chỉ có đợi về thôi ấy. Tôi sắp đủ rồi. Tôi chỉ còn một tí nữa thôi là ông ấy sẽ là level 90 full tất cả mọi thứ các thứ. Sắp đủ rồi, tôi chỉ về đây với em đi item, come on. Khi thấy di vật vàng xuất hiện 4 slot chuẩn chỉ, ôi nó sướng điên. Đúng rồi, nhưng mà tôi chưa bao giờ ấy, tôi lúc nào cũng kiểu 4 slot đấy nó sẽ là sát thương bạo kích, tỷ lệ bạo kích, phòng thủ nha. Item C6R5 à? Cái đấy thì chưa, cái đấy thì... Còn những cái khác thì ok rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cần một item thôi đã. Level 90 full thiên phú. Thế là ngon đúng không? Xong vào hết stack khác ngoài crit stat. Tôi gặp nhiều rồi. Tôi thề hồi tôi sang bên Honkai Star tôi farm cho Dinh Duân nhà tôi cũng trầm cảm lắm. Dinh Duân nhà tôi là mới chỉ đang là kiểu học sinh giỏi thôi ấy, chứ còn chưa tốt nghiệp ấy, mới chỉ là học sinh giỏi thôi á. Rồi tôi phóng cái màn hình lên. Bây giờ tôi chơi game nhà, tôi để cửa sổ cho nó dễ xem những cái thứ khác mà tôi không cần phải ăn tab ra nó bị lỗi game. Đâu rồi ta? Hôm trước giọng chị Mi lạ quá bên game lab à? Đấy không phải giọng tôi, đấy là có một bạn voice mới nha. Người ta mới mà, nên là mọi người
cũng kiểu đón nhận người ta với một sự gọi là sao nhở, thân thiện, thiện chí nhá. Tại vì hồi xưa tôi cũng thế, hồi xưa voice của tôi nó không ổn như bây giờ đâu. Hồi xưa mọi người còn chê tôi là nào là giọng trầm thế này, xong rồi giọng như hút thuốc lào này, xong rồi nói nhanh thế, nói chậm thế, đủ các thứ luôn. Hồi đấy tôi phải kiểu bỏ hết ngoài tai. Chuyển cảnh hay vào lờ mèo. Mọi người nghe tiếng mèo à? Tôi còn méo nghe tiếng mèo cơ. Dinh Duân giờ farm lại bộ mới thôi. Thực ra thì nếu mà bộ cũ đang ổn ý, thì mọi người nên tập trung vào build hua hua với cả thiên phú của ẻm đi trước đi đã, rồi làm gì thì làm. Đừng có nên đâm đầu vào thành di vật vội. Đừng như tôi. Mọi người biết gì không? Mọi người biết tôi curse như thế nào không? Chị nói lại giọng hồi phê game đi chị. Giọng hồi phê game nó thì nó cũng không khác gì bây giờ thôi. Giọng hồi phê game ghê lắm mọi người. Hồi đấy nó kiểu bị tôi không muốn nhớ lại. Hút thuốc thật à? Không, điên à? Nhưng hồi đấy tôi không biết thu. Tôi thu như kiểu anh vô lý nói đúng cái đợt đấy là như kiểu đọc sách giáo khoa ấy, kiểu cô bắt tập đọc ấy. Cậu một like cho bạn mời. Đúng rồi, phải cho bạn voice mới nhiều lời động viên. Lấy nhân vật mạnh để gánh một phần curse của thành di vật. Đấy chính là đan hàng IL của tôi đấy. Tình nhân của tôi. Tôi kiểu cho chồng tôi đi kiếm tiền, đi kiếm mấy cái cái phần mà kiểu cộng tác ấy, còn mấy cái phần mình mượn được nhân vật người ta ở đấy, tôi cho chồng tôi làm cái việc đấy, còn tất cả những cái khác tôi dùng IL. Đừng ai nói với cả Dinh Duân, không anh ấy buồn đấy. Tôi là Dinh con nhưng mà tôi mèo bao giờ dùng Dinh Duân đi bất cứ cái gì cả. Tại vì có một lần nhá, anh nhà tôi đã tích được 10 stack thần quân rồi. Chỉ cần giáng xuống nữa thôi là con lợn đấy nó sẽ chết. Con lợn không gian nó sẽ chết. Nhưng mà không, tốc của thần quân quá chậm và con lợn đấy nó chạy đi mất. Thế là từ đấy tôi đúng như kiểu là tôi giận chồng tôi. Tôi mèo bao giờ. Mặc dù chồng tôi đang khá là ổn nhá. Tôi không nhớ tôi crit bao nhiêu, crit 50%. Sát thương bạo kích là 140 mấy phần trăm ấy, tức là cũng kiểu là học sinh khá giỏi ấy. Nhưng mà nhiều khi tôi không tin được, tại vì thần quân tốc quá chậm. Nên là IL của tôi mặc dù tỷ lệ bạo kích 8 mấy phần trăm, còn sát thương bạo kích là 70%. Nhưng mà bằng một cách nào đấy, trai trẻ của tôi đang vẫn ok hơn chồng tôi. Tôi kiểu em xin lỗi, em không muốn thế đâu, nhưng mà tha thứ cho em. Tha thứ cho em đi mà. Nếu không được nhìn thấy mi chắc tôi sụp đổ trước tuần mới đâu. Kìa, sao đến mức đấy? Không gì. Có Bronya vô kéo chân ngại, kéo rồi nhưng mà kiểu yếu chứ khá giỏi, thế là được rồi. Thế là kiểu ok, không cần phải đi flex nhưng mà cũng vẫn chơi được các content rồi. Thế là khá giỏi rồi ba, đòi gì nữa. Bây giờ chơi một mình không phải lên mạng flex, không phải mẹ tao 300% sát thương bạo kích, tỷ lệ bạo kích các thứ. Không, kiểu đam của chồng tôi ổn để đi các content và để cho tôi nhìn sự đẹp trai đấy thì là học sinh giỏi rồi. Thế thôi, chơi chỉ cần thế thôi. Giờ chị My mới thấy chồng chị My báo à. Không, tôi yêu anh vô điều kiện. Thần quân của tôi là học sinh giỏi rồi toàn diện nhưng vẫn thua học sinh cá biệt Blade và Cele. Em không muốn, em cũng có muốn thế đâu. Nhưng mà ấy, cái cốt truyện mới của Dinh Duân ngầu dã man ạ. Thế kiểu anh ấy ôn nhu, anh ấy có cương, có nhu, kiểu 10 điểm. Chồng tôi gánh cốt truyện còng lưng. Bron kéo thế nào được con cụt chân 10 stack. Đúng rồi, Bron không kéo được ấy. Không kéo được thần quân, chỉ kéo được mỗi Di Duân thôi. Thần quân thì cứ cái hồi tôi mới chơi ấy, tôi cũng không cảm thấy là thọt tốc đến thế đâu. Nhưng mà
Nhưng mà dạo gần đây nó bị thọt tốc ấy, nó bị nó bị khó chịu ấy. Tên hay ấy. Ánh trăng nhạt nhòa như ngày cũ. À, đi ăn ở cái chỗ này, ok. Gánh cốt truyện thôi, chứ gameplay thì Dinh Duân tỏa sáng cho cốt truyện. Sai lầm đời đầu khi roll. Sai lầm gì, lấy về cũng được mà. Dinh Duân là đam chính của tôi mãi cho đến khi IL xuất hiện. Tôi đã phải ngoại tình. No. Nhưng mà bây giờ nếu mà có hua hua với đầu team, nếu mà muốn chơi Dinh Duân nhá, là hua hua này, ai nữa nhở, Phu Xuân với Bronya với chồng tôi là ok ok. Giờ tốc cao làm bố của quái. Tốc của tôi. Tôi bị mất cam đúng không? Sao nhở? What the fuck, tự dưng nó chuyển sang cái màn hình khác ạ. What the hell? Đây đúng không? Tự dưng nó bay cao đúng không? Khi tôi chả ấn gì cả. Mọi người nghe tiếng Water mèo comes in many flavors to the discerning Sơ palate. hở là anh Mondstadt's thử nước. water is crisp and pure, while water from Liyue has an enduring aftertaste. In Inazuma, the water possesses a depth Sắp of tới thì flavor có unlike any other. Runmei Sumeru's water, meanwhile, là has a hỗ trợ rich phá and điểm yếu. complex flavor profile, Đúng nhở? but it must Nếu tôi be nhớ không nhầm thì đọc là phá điểm savored yếu. to fully appreciate it. Phu Xuân rồi. Thì bây giờ muốn chơi, bây giờ nhá, chỉ có một cách để cứu chồng tôi thôi. Đấy là một là búp tốc của thần quân, hai là kiểu bỏ cái dòng. Nếu mà bị khống chế thì thần quân không hoạt động đi. Cái dòng đấy làm cho chồng tôi bị kiểu what the fuck, phế hẳn cả đi ấy. Trong khi quái càng về sau càng nhiều khống chế. Phu Xuân là bắt buộc phải có đi với thần quân, nhưng ngặt nỗi Phu Xuân giờ đi mommy các ca ngon hơn nhiều. Mọi người vẫn chơi mommy à? Tôi thấy kiểu nhiều người đã bỏ rơi mommy rồi. I see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties. Búp tốc thần quân khó tích stack. Cái background này giờ ám ảnh à? Cho đây chúng ta thôi á, chúng ta tâm sự. Ôi, chết. Không ai thấy gì á? Không ai thấy gì á? Thẩm phán tối cao đi ăn tối á, không ai thấy gì á? Không ai thấy là vừa ngặt vừa phá cây bẻ cành đâu nhá. Thôi đi ăn nhá. Chị kia không thấy gì á? Thì bây giờ đu husband độ thôi. Sau này mà Dinh Duân mà rerun thì tôi cũng phải roll C1 cho bằng được. I came here several times with my father when I was little, but stopped eating here as often after growing up. I hope the food here will be to your taste. Oh, don't worry. We haven't eaten at a hotel like this in a while. Paimon's getting excited already. In that case, I'll go order for us first. Lại được phú bà mời đi ăn, sướng thật. Ôi, thế phú bà của tôi đâu? Tôi cũng muốn có một phú bà để ôm chân. Ooh, everything looks so good. Cái gì đấy? Fontaine sure know how to enjoy life. Giọng của con Paimon vừa bị làm sao ấy, nó vừa rên rỉ cái gì ấy? Why, of course. Go ahead, try whatever you like. If the food's good, I'll make a group reservation for the rest of Spina di Rosula next time. And if it's not? Well, then I'll still bring everyone. Albeit with only one dish per table. Phú bà đang kẹt tiền. Sure have your own way of doing things.
Công We nhận called this a nghe bài nhạc farewell Fontaine meal, cháy but hay mà, tôi hay nghe nó để làm like việc. a victory feast, right? We did just win that case after all. Đáng để chúc mừng. Ôi, nhưng mà đồ ăn ngon thế mà tôi đang đói. Ôi, đây là súp hành đúng không? Ôi, bánh mì bơ. Ôi, đây là fish and chip à? Đây là đùi gà. Ôi, trông ngon thế nhở? Oh, true. Very true. In that case, boss, we'll have another 2 dishes. Paimon có khả... con Paimon này. Xong thì con ở trong Link. You had to order Cái con even tiên more tiên ấy. food. Y hệt nhau. Nghe khó chịu dã man. Speaking of cases, do you think that the mastermind behind the serial disappearances will get caught soon now that this has all happened? Ôi, sao hội này uống trà rồi ăn bánh rồi vẫn còn đĩa fish and chip ở trên bàn vậy? Alo, ăn đi vãi, kiểu cá nó tanh má. Well, we've certainly taken a big step forward. Có cả But macaron. I feel that's about it. Trông ngon We ghê. know that there's an organization that means to dissolve these young women, but we still don't know what they are really after. If it hadn't happened right in front of us, Paimon wouldn't have ever believed that a person could be Tôi méo thể. dissolved like Tôi that. cũng thế, Paimon ơi, tôi cũng thế. Right? Méo ai thể It nghĩ was được ra plot của because this was such cái a vụ án đấy. preposterous notion that the investigation could never Méo ai really nghĩ move được. forward before. Méo ai nghĩ được là gái Mondstadt chiến thế. Đấm lại cả thằng bắt cóc luôn. Thế nha, tôi buồn cười. Không biết sau này mấy cái vụ án của Fontaine nó có cháy thế đâu không? Nó có kiểu oh my god, kiểu plot twist các thứ không? If only that guy could have finished speaking. We were so close to hearing who was behind it. Thật đáng ghét nếu tôi có gì nói In thật. such investigations, even the smallest step can seem like a yawning chasm if the trail of clues is cut off. To be honest, I don't have high hopes for any follow-up that the authorities might conduct. It's not that I don't have faith in their ability, it's just that a different perspective is required in some matters. It's easy to guard against and deceive a single narrow perspective. A shift in thinking is required at such times in order to produce a Dư luôn breakthrough. à, chị làm quét Fontaine phải Which đội mũ is chứ không là exactly té why the à? Spina Ôi Dura vãi. Sula exist. Người trong thành hiền Those chứ mày thành tay highfalutin to. folk are not all-knowing. That's why we exist. To seep into the cracks where filth falls through, where their watch fails them. That's Okay. the kind. Seems Paimon thought things were simpler than they actually are. Well, no shit, Paimon. It's all right. Shut up and sit down. Well, this was supposed to be a farewell meal, so I doubt you have further interest in this business, right? Let's talk about something else. Like, what are your future plans? Vốn định nghe ngóng tin tức từ chỗ thủy thần nhưng mà mãi vẫn không có cơ hội. That's true. We didn't have a chance to speak to her after the trial ended. It didn't really seem like the right time or place to do it anyway. Thế đi nói chuyện với ngài Nivelet cũng được mà. I see. So, your Tôi cảm primary giác như objective, bây giờ mình mà đi which has hỏi been chuyện của foiled so Nivelet far, còn ra được nhiều was vấn to đề have a hơn đi nói chat chuyện with với the Hydro Furina. Archon. I've heard that there's a long line of people waiting to meet Lady Farina. I suspect you'll be waiting for quite a while, considering that you missed your chance today. Xếp hàng đợi gặp thủy thần. We've heard that she's super popular here in Fontaine, and that it'll be tough getting any of her time. Thủy thần ở đây như kiểu KOL ấy nhở? Well, would you consider some more, unique Ngài đang bận uống ways? nước. Ngài sơ Perhaps hở even đi uống methods nước. of, let's say, questionable legality? Ôi, đi đường tắt á. That's Đấy, có Navia Sula's boss quen for viết you. cái khác ngay. Chock full of sketchy ideas. Đi đường sau luôn. What did you Đúng là have phải in ôm mind? chân phú bà. Well, one way would be to infiltrate a performance troupe at the opera house, only to abandon your act at the play's climax and ask to speak to her after the performance. Ô, I'm sure Lady Farina lại would còn be có cả eager to cách see này the à? ending, Tôi không biết and would rồi. agree in order to Thì finish giờ watching đen the chắc bảo play. tôi không biết Don't Maxi you think? Pokemon nên mới thả. Could you suggest something a little more practical? This plan seems pretty hard Idol to giới pull trẻ, off. đúng kiểu idol giới You have to trẻ. learn how to act, and acting's really hard. Bạn All right. người dân Fontaine Here's đúng kiểu another. đang ghét thủy thần Find a nhá. way to conceal yourselves under her Sau back. cái sự kiện Then ở wake chương her 5 up cái in the quay dead xe of luôn. night Ôi and vẫn demand answers. ngài Don't Furina, let her quý go cô back to Furina sleep vẫn kiểu until she như kiểu answers all gặp your lại idol questions. cũ ấy. I can personally testify that this one works. When I'm sleepy, I'll do anything as long as I can finally get some sleep. That Nivelet might uống nước work, nhiều but nha, tôi that's uống not trà really sữa. the problem. The problem is we don't want to get ourselves arrested. Ah, Không muốn bị bắt giữ. Ok. valid point. I overlooked that part. I
was just thinking about leveraging a person's desire for sleep. Cái gì? Chỉ nghĩ đến chuyện lợi dụng người ta lúc ngủ thôi. Là sao? All right, no more joking around. Perhaps you could... Oh, I don't know. Cut the line when she's on a break. Người dân Fontaine đúng kiểu ba phải lật mặt như clearing người yêu cũ citizens of vậy. hers from false accusations. False accusations she had nearly upheld personally. I imagine that she feels quite ashamed about the whole thing. Thôi tha cho con bé cho nó ngủ đi. That if we catch Gặp her cách while khác she's được on a không? break, Má, she might be too biết được embarrassed cái to kết rồi, bây giờ mình đang lập kế hoạch that để... does make some sense. Cũng có lý, vậy là bây giờ nên đi tìm thủy thần đang nghỉ ngơi. Vậy thì cô ấy cũng sẽ thấy ngại từ chối tiếp chúng ta sao? Giờ đáng để thử. Với tính cách đó thì liệu cô ấy có thấy ngại không? Why don't we give it a try after this meal? Huh? Paimon, did you drink my Fanta? Was this your drink? Sorry about that. Paimon wasn't really paying attention and the cup was Ôi kìa, right next to Paimon. con này Would you like to nó order another? bạn bảo uống nước người ta trả tiền xong rồi lại bảo thôi hay là cô gọi ly khác. Thế tôi No, chưa ghét it's nhân vật nào fine. bằng... We're just about done here. Ê, Fanta uống có giống Fanta không nhỉ? Alright. Honestly, Paimon wouldn't recommend Fonta anyway. It tastes kind of salty and icky. Mà thật ra tôi thấy không nên gọi món Fanta này. Nó uống mặn à. Fanta mặn à. Ôi, tôi cứ tưởng nó sẽ có vị giống Fanta cơ, kiểu vị cam. Is that so? Huh. Well, in that case, we'll have to blacklist the Fanta here then. Fanta hiện tại If không we're có all ga. finished eating, Ủa, then I'll go thế pay. là súp à? Sao lại mặn? Yeah, we're stuffed. Cà phê muối à? Thanks for the treat, Navia. Đã ăn trực còn chê người ta. Navia chưa nói gì thôi. Ê mà nó chê thế xong rồi nó cũng uống hết cả cốc người ta làm gì nữa. Nó là uống 2 cốc liền. Thế Paimon mặc giày kinh khủng. Paimon can barely float anymore. Can't you see Paimon's barely an inch off the ground? Okay. As for expenses this month, Chết. we're Phú bà đúng là... left with- chết rồi Phú bà. Không, Phú bà rồi. Navia, what are you doing over there? Oh, nothing. It was just a meal, you know? Nothing the Spina di Rosula can't cover. Thấy chưa? Quả thực là một bữa ăn rất đắt tiền đều tại Paimon cả. Đấy, con Paimon nó cứ... Let's get ready to try to meet the Hydro Archon again. Phú bà kẹt tiền rồi, ngại quá. So this is goodbye, huh? Để chi tiết này á. Well, if you do encounter any other trouble in Fontaine, you're always welcome to contact the Spina di Rosula. I'll give your request the highest priority. Chi tiết này tức là chi tiết Phú bà bị kẹt tiền á. In any case, I wish you smooth sailing. Navia I'll chưa see rồi you là Phú again, bà. partner. Sao kiểu Spina Rosula nghe ngầu, nghe chiến kiểu tổ chức. Ủa, sao lại có mảnh cặp tóc bị gãy ở đây vậy? Có sao? Đến quảng trường đài phun nước. Ê, cái đài phun nước. Nhạc đây hay ác. Cứu. Méo muốn chuyển chỗ luôn. Chi tiết Fonta bị mặn à? Thế tức là Fonta không bị mặn. Lạ nhờ. Lại có thằng trộn lại Kaito Kid à? Lại kiểu ui, vào trộn Fonta đổ thêm muối vào xong để lên bàn không ai biết. Đúng kiểu trong một cái chớp mắt Kaito Kid đã đủ thời gian để có thể cho thêm muối vào cốc của Paimon. Các người không ngờ được đâu, kiểu thế. Kiểu cái quả cốt truyện chương 1 lần trước bà ấy ăn trộm được cái bánh. Được có một con chim này ạ. Tôi vẫn đang tìm cách để giết cả đám chim này đi. There aren't many people around anymore. Looks like that boat we took to Araneas might have been the last one. Vache. Cái gì đấy? Looks like we're back here again. Huh? Traveler? Are you Chị nghĩ là hearing nước voices gì again? nào á? Nước gì? Ugh, that's kind of spooky. Are you sure we don't want to come back in the morning? Con người không thể độc ác. Vache. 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 Vache là ai? Hey,
Chết rồi, uống ly Fontaine thì vào xong bị phê rồi. Nó bỏ đá vào cốc của tôi rồi bà con ơi. Nước của anh Long. Nước gì mặn vậy? Ê nè, sao lại đi tiếp? Lỡ trong đài phun nước có thứ gì đó thì sao? Có thể cảm nhận được một loại cảm xúc mãnh liệt. Huh? Hang on. Nước Paimon can kinda hear a voice. hốc hai ly. Có mình con Paimon không bị Vache, gì. right? Con Paimon nó ăn nhiều, nó có kháng thể mồ hôi của anh Long á. Stop walking. Come on, wake up. Tí nữa có nước khác còn phê hơn à. Ôi, thật đâu cũng chơi đồ. Alo. Alo. Ôi đi đâu mất rồi? Vache, are you my dear Vache? Who? Vache No, who? wait. You seem to be someone else. Do you know Vache? Do you know where my love is? Wait. Who am I? I'm very sorry. I fear I do not know. My memories feel like they have been washed away like a flood. So many Quốc fragments gia của dissolved đá. amidst the Đâu? tide. Đây là quốc gia của nước mà. Never recovered. Ly Yue mày đá chứ. How much have I lost? How many things that I once held dear while on land have I since forgotten? Quét này hay cực à? Tôi đang muốn kiểu nhiều plot twist. Ôi, tôi đã nhận ra tại sao Furina kiểu thích mấy cái quan tòa xử án rồi, vui vãi, trưởng kiểu nhiều cái plot twist dở hơi không chịu được. Những chuyện từng xảy ra trên đất liền đều là ký ức quý giá. Tôi không biết rốt cuộc mình đã mất đi bao nhiêu. Cô từng là con người. Yes, that is what I was once. But now, I am but the consciousness of one who is lost. Đây là người therefore. Fontaine bị biến thành tinh linh nước trong I đó. do not know how I came to be like this either. Chỉ đại khái nhớ rằng I only vaguely remember being covered in light blue water. And then cô all ấy grew dim. chẳng lẽ là một trong những thiếu nữ bị hòa tan sao? I also remember going to many places. Nhà I thám hiểm. loved adventure. Tuy loved là quốc gia của exploring nước places dân thì of như peril. dùng đá. No matter where Ôi, I went, đây là nước gì ấy? Vache Mình would vừa go uống with cái me. gì ấy? I Không, knew how mồ hôi của dearly anh Long he không thể loved phê me. đến cái mức này được. And I also loved him equally as much. But now, Quốc gia của nước còn nhiều đá hơn quốc gia của cỏ. Tôi cứ tưởng là ở bên Sumeru đã phê lắm rồi, tri thức cấm các kiểu, đã hóa rồ các thứ, đi cảnh bad trip. Không, bên này nó là một thứ nước tẩm đá. Chính Fernand Butlis nhà lữ hành luôn. Méo ai nghĩ được. Nhưng giờ đây mọi chuyện đã không thể quay trở lại nữa rồi. Nỗi đau ly biệt hóa ra lại đau đớn nặng nề đến thế. Vậy là cô muốn tôi tìm Vache sao? our reunion no longer has any meaning. There is no way for us to create any new Thế sao memories. cái cốt truyện tinh linh nước trong ở làm thơ ở bên Ly Yue ấy, cái bà đấy lại biến thành người. Why? Tôi không nhớ cái đoạn If you đấy. need Vache, tell him not to look for me. Tell him to move on. That is the only thing I still remember. Nếu có gặp được Vache, xin hãy nói với anh ấy là đừng tìm tôi nữa. Anh ấy nên tiếp tục bước tiếp. Đây là chuyện duy nhất mà tôi còn vương vấn. Chắc anh ấy sẽ khó mà quên được Perhaps cô. that is so. As I was submerged in the waters, Bà đấy nằm ngủ mấy chục năm mới biến thành người mà. Tức là kiểu I saw Vache above the gọi là sao nhỉ? surface. Cái từ gì His ở eyes bên were filled with such phim kiếm sorrow, hiệp Trung Quốc ấy à? such Tu longing. à? Đó gọi là gì nhỉ? If only I could have comforted him. Told him that I did not suffer. Indeed, I had felt a great warmth. Có nghĩa là Vache là người chứng kiến lúc cô bị hòa tan sao? Tu Is tiên. that what you call it? Kiểu tu tiên đúng không bà? Dissolving. Kiểu If anything, I consider it a form giống of kiểu mấy con release. hồ ly, mấy con hồ ly mà tu được thành thì mỹ nữ xinh đẹp ấy, kiểu đấy ấy. Xong tu là hai người rồi mà chả hiểu sao nhá. Xong tu ở phim kiếm hiệp kiểu nữ lúc nào cũng phải cởi áo nhưng mà nam thì lại mặc nguyên. Ôi kìa. Cái gì nhở? Phân biệt giới tính thật sự. Quá trình đó gọi là hòa tan sao? Tôi cảm thấy nó giống như một dạng giải thoát vậy. It was a state of neither fear nor frenzy, with only an endless peace, like the water's still surface.
I could also liken it to being a thirsty person who drinks water for the first time. Cái gì anh Long And à? only then sees how they have lived for so long in a world of endless want Đây là and anh Long đúng không? anxiety. Cũng giống như một người đã quen cảnh chịu khát lần đầu tiên được uống nước, mới phát hiện bản thân đã luôn sống trong lo lắng và ham muốn vô tận. Anh Long kiểu ngày nào cũng uống 10 cốc nước, như cảm giác như mình chưa bao giờ được uống nước vậy. Tôi biết là anh ấy đẹp trai nên tôi tha thứ ấy, nhưng mà anh cứ mở mồm ra nói về nước là tôi chỉ mới kiểu anh ơi, trật tự thôi, anh không nói trông đẹp trai hơn nhiều đấy. Lần đầu nghiện của anh Long. Đây là kể về lần đầu nghiện của anh Long đúng không? Cứ mỗi lần mà ông ấy còn chuẩn bị mở mồm ra nói về nước của Mozart, anh à, mình nói ít thôi trong nó có vẻ bí ẩn. Hay là mỗi lần ông ấy kiểu Melusine, thôi anh đừng nói nữa, mệt lắm. Tôi bắt đầu cực kỳ không muốn nghe ông ấy nói về Melusine và nước rồi. Nói về tôi đúng không? Nói về nhà lữ hành nữa. Xem ra sau khi cơ thể bị hòa tan, ý thức đã được lưu lại bằng hình thức nào đó. I think I hear your Người đẹp companion. trai có chấp niệm với nước. Kiểu It's time for you to go, I think. những người đẹp trai sẽ có một cái điểm kiểu bù trừ gì đấy ấy. Nghiện nước mới khổ. Hình như nghe thấy tiếng gọi của bạn cô đi rồi. Chẳng lẽ là Paimon sao? Cũng đúng, trong hiện thực không biết đã bao lâu trôi qua rồi. Farewell then. I am glad that you were able to sense my Melusine là presence. giống loài đáng tự hào của Fontaine. Remember, Nếu gặp if họ, you see hãy đối Vacher, xử với họ thật tốt tell him not và to đừng seek làm me hại out họ. any longer. Tôi bắt đầu thuộc rồi. Tôi bảo nghe anh ấy nói về nước thêm mấy lần nữa, kiểu tôi cũng ngồi song ca rồi với anh ấy luôn ấy. Ô, cutscene à? Ôi, cái gì đây? Oh my god. What the fuck just happened? Mắc mớ gì đánh nhau? Rồi. Ở đây lại không dùng cái ô à? Đây dùng kiếm gì đấy? Mademoiselle, look out! Mademoiselle. Oh no. Dear God, it's a whole army of Gardamex. Chlorand? Cái bách ảnh bên Mondstadt à? Sao ở đây họ... chắc là họ muốn giấu. Đây rồi. Vợ. Ui. Thế mỗi lần tôi nhìn thấy chị ấy là tôi cảm thấy hơi ngộp. Tôi cảm thấy hơi bị ngạt thở. Chị có thể ngầu hơn được không? Quick, now's our chance! Rồi. Thề, nhìn mấy cảnh đánh nhau này tôi lại cảm thấy cái cúc áo của chị Chlorine nghị lực đến cái mức nào. Ai trao huân chương cho nó đi. Cúc áo nghị lực mà đúng không? Bà bay nhảy như thế mà cái cúc áo vẫn nguyên. Rồi. Hai chị này hin tùm lum. Bảo ôi xinh quá chết mất. Ôi nó cũng chị ơi kiểu xốc lại cái áo đi mọi người. Không đi nặng. I should thank you for lending us your sword there, Chlorand. Tiếp chị đánh nhau mà. But before I do so, could you explain how you Đánh nhau mà managed to xộc show xệch up hết here? cả áo. Khiếp để Ai. em chỉnh lại cho. Followed you. It seemed to me that danger has followed you more closely as of late. I believe that following someone without Em their tạch đi knowledge lúc is rồi. actually called Ra stalking. đi Is lúc. it not? Đi lúc cũng Mr. ok Camus's last mà. wish was for me to ensure your Hỏa safety, thần đấy. and I will not betray Bạn his không biết à, trust. thực ra đi lúc chính là hỏa He thần. would do the same were he alive today. Nói thế Do cho not an ủi. speak of my father. Cảm giác sắp tràn ra Sorry, ngoài rồi. Mademoiselle. I was not strong enough. Thank you for your aid, Miss Chlorand, but do keep an eye out for your manner of speech. I believe we Chlorand all như wish to Mikasa của avoid Fontaine này unnecessary nhỉ? emotional harm. Giống. Sorry, Mỗi tội là chị ấy không thèm did ông not quốc consider trưởng your nào thôi. feelings. Chị ấy thèm Whatever. What else do you know? chị How ấy did thèm you come to the Historia. conclusion that I'd be in grave danger? Đây giống I Historia. doubt I know much more than you, but I believe that the mastermind behind the serial disappearances is very powerful. Your performance tonight will almost certainly attract their attention. I'm sure they've known about me.
To be honest, I'm shocked it's taken them this long to act against Tôi me. vẫn không hiểu sao mấy người này đánh nhau luôn. And Không hiểu sao what robot about đánh nhau. these Gardamex? I thought only those associated with the Maison Gardiennage could control them. None of these mecha have serial numbers. I was sure to check a moment ago. They are not the ones used by the authorities to enforce the Mấy con law. robot này không phải là của I ấy. can only conclude that some powerful or wealthy party must have obtained them via illegal means, deploying them as a private force of sorts. Chỉ là lôi. What? Your point being that they're out of Spina di Rosula's league then? Yes. Be careful, and do not act rashly. I will continue investigating no matter what. We will bring the truth to light. Di That's nguyện của my cha tôi. father's true last wish. Con robot bị Regardless, Clorinde kẹp cổ Thank you bằng for đùi your đấy help mi today, à? Clarand. Rồi ôi khiếp, cảnh But đấy chắc lại if you khối get ông any kiểu ideas, tell ước me gì được làm first. con robot, I don't much ước appreciate gì làm being followed. Transformer biến hình các I thứ. do not think that they'll strike again anytime soon. So I shall stop following you. Good day, all. Cơ mà voice Japan của Clorinde là voice của Mikasa. I suppose that's the best news we've gotten today. Demoiselle, I believe that Miss Clorand was being sincere with you. If we tried, we could attempt to thaw relations a little. I know, I just... Óc tím mất mẹ ơi, kiểu thế, biến hình các thứ ngay. Tuy trong lòng tôi hiểu nhưng cũng hết cách, dù sao cô ấy cũng là... Vừa nãy đã xảy ra chuyện gì? Oh, thank goodness! Paimon thought we were done for! Those Gardamex came out of nowhere while you were unconscious, and Nadia and her gang saved us! Tự dưng mình bị ngất. Xong rồi bọn and quái there vật was kia that kéo đến. champion duelist named Clorand who Còn came một out đồng to sĩ save đại us diện tên too. Cloren cũng We giúp đỡ got nữa. lucky there. Paimon probably couldn't have fought them off otherwise. Hóa ra Paimon tính cả mình vào lực chiến à? Come now. Forget all that polite talk. That wasn't really a farewell meal we had back there. Not as such. We're still partners. There's no need to thank me. It will take 50 years for me to match Demoiselle's magnanimity. Mikasa này không If cần it quốc were trưởng. me, I Ồ would đấy. have joined the Mikasa Spina này di là... Rosula on account of her goodwill la. long ago. All right, you Independent two. woman. That's enough. Actually, Navia, Không cần đàn I didn't ông. know that we were in danger. You sure did show up in the nick of time. Well, to be honest, you're the one who tipped us off, Paimon. Huh? Really? Paimon contributed somehow? Ooh, Paimon's even more amazing than she thought. Yes. vậy? All Paimon. thanks to you grabbing my drink Mikasa by này mistake. chơi với cả How did that happen? Historia. After we parted ways, I was on the way back to one of our bases when I suddenly thought of what you said. That the Fanta tasted kind of salty and icky. Có người muốn ám sát Navia. Cho nước biển khởi nguyên vào. Paimon uống cốc đấy. Ra là vậy, trời ơi. Đến cái đoạn mà có mấy con robot ám sát tôi mới nhận ngộ ra. Clorinde trông thế thôi nằm sấp đấy à? Chắc... Gì? Sao các bạn biết được? Các bạn có ở dưới gầm giường của hai chị không? Các bạn muốn ở dưới gầm giường hai chị làm đúng không? Tôi biết là... Chẳng lẽ lúc đó tôi cảm thấy bên trong có vấn đề nhưng không dám chắc. Fanta only comes in sweet flavors. So how could it have tasted salty? Ra The là color vậy. of the drink, if I recall, had also been a bit off. So the Fanta had been spiked with water from the primordial sea? Tôi cảm thấy tôi nhận ra là quá chậm. Yes. So if Đáng you lẽ- hadn't drunk that cup for me, Spina di Rosula is preparing the grandest of awards Trời ơi, for tôi you đã as trách we nhầm speak Paimon. for saving the boss. Hóa ra cái sự tham ăn vô độ của Paimon có ích. Ether chat của tôi chơi threesome mà. Người Pháp sợ thích đồ ngọt thế nhở? Kiểu cái bánh cái macaron nó cũng siêu ngọt ấy. Mọi người biết tại sao mà Clorinde bảo là chỉ được ăn 3 cái không? Tại vì tôi nghe nói có một truyền thuyết đô thị của Pháp nhá. Đấy là nếu mà ăn macaron đến cái thứ tư thì mình sẽ bị loạn vị giác vì nó quá ngọt. Không biết có thật không, nhưng mà tôi ăn cái macaron rồi và nó ngọt kinh khủng khiếp ý. Tôi vốn là đứa hảo ngọt, nó cũng không ăn được đến cái thứ hai đâu.
Cũng may tôi ở Paimon đều không phải là người Fontaine. Nếu không thì cũng đã biến thành tinh linh nước trong. I sent people to Hotel de Boer to investigate, but whoever did this left no trace at all. That's when I figured out that you might be in danger and hurried here as quickly as I could. But why would they go after us too? All we did was defend Linny in court and help clear his name. Men hốc now đúng I've rồi, gotten cốc this của mess too, cốc của aren't men we? có nước biển khởi nguyên nên là mình kiểu kết nối được với tinh linh nước trong nó. Wow, mọi thứ cũng sáng tỏ. Ăn nhiều, ăn macaron bị béo. Nhưng mà có hai cách gọi macaron và macaroon, hình như thế. Hai cái bánh đấy khác nhau thì phải. Trà quả cũng ngọt luôn chị, vì họ luôn bỏ 1 đến 2 cục đường vào. Thấy đỡ. Con Paimon uống 2 cốc thì không sao, mình uống 1 cốc cái đi cảnh luôn mà sợ thật. Hay là của mình họ cho đậm hơn. Như thế, nhưng mà con Paimon uống tận 2 cốc thì cũng không có gì, kiểu không. Well, you did foil a plan that they were probably pretty proud of. And speaking of which, did anything strange happen when you drank the primordial seawater? Thế thì con Paimon khá là xú nhá. Con Paimon không đi cảnh, không bị làm sao cả. Có khi nào nó là kiểu thực thể cao cấp, không bị ảnh hưởng như Well, thế it này. can't be coincidence that the Đó chính là traveler thiên lý. fainted just now. She said that she heard that voice calling for Vache again. Oh, and this time Paimon heard it too. But it was real faint. Does this situation have to do with the primordial seawater then? Nghe thấy âm thanh có liên quan đến nhận thức của nguyên tố thủy. What the heck? Nhận thức của nguyên tố thủy là sao? Nhà lữ hành vẫn chưa giã đồ đúng không? Does that mean the primordial seawater raises someone's sensitivity to hydro when it's Biết tại used sao on không? Vì people who trong are thời not xưa from đường rất rẻ, họ Fontaine? dùng đến cả sâu That vào doesn't răng. sound like too much of a bad thing, to be honest. New intel? While you were out cold? Well, let's hear it, shall we? Giọng nói bên trong đài phun nước chính là một trong những các thiếu nữ mất tích. Vasher chính là người đã chứng kiến thiếu nữ này bị hòa tan. Vasher chính là kẻ đó. That is Chính hắn. important. Tại sao mà đi Vache. cảnh đó là tạo ra với That sức mạnh name của Paimon? doesn't ring a bell. Hả? Cái gì cơ? I suppose he hasn't stepped forward as a Theo có witness in theory court Paimon là lately. thần thời gian. Ui, Since he saw that để young tôi woman kiểu dissolve, tò mò he đến was cái kết at của cái least game này at dã the man. crime Không scene. biết nó còn có những But cái he plot never gave twist gì testimony nữa. or any information regarding people dissolving in the primordial seawater. Tôi còn vừa đọc được một cái He theory has đấy been là Venti threatened? thực ra là gọi là tay chân của thần thiên lý cài vào trong cái hội này. À không phải, của kẻ thứ hai đúng không? Của kẻ thứ hai cài vào trong cái hội thất thiên này để chờ ngày khôi phục lại sức mạnh của mình các thứ không? Kiểu nhiều Taylor Swift à? Nhưng anh ta chưa từng cung cấp thông tin gì vụ án này. Thậm chí cả chúng ta cũng chỉ vừa mới biết được thông tin con người có thể bị nước biển khởi nguyên hòa tan. Nên họ anh ta đang bị uy hiếp. Nếu anh ta còn sống thì thử tìm anh ta thôi. Yes, thank you. This is very important information indeed. We will continue to investigate. Lại thuyết âm mưu à? Nhưng mà cái thuyết đấy nghe kiểu hợp lý vãi cả trưởng. Tôi cũng đầu tiên kiểu what? Cái gì cô? Bị điên à? Nhưng mà phải xem cái video đấy kiểu đợi người ta cúc, đợi người ta nấu cho đến cái đoạn đấy nó chín. Ôi, nghe hợp lý dã man thế. Cố lên chị, sắp đến đoạn chồng chị bem chi ré rồi. Ôi, chồng tôi bem mập mờ à? Chết, đánh ghen à? Cảm ơn Paimon, thông tin này cực kỳ quan trọng. Chúng tôi tiếp tục điều tra. Được đó cộng sự. Thế còn phần tôi thì sao? Oh, you mean you'll help us investigate? Well, you did say that our farewell meal didn't really count. Cứu em chị That means ơi. we're still partners, Giờ right? em toàn according to the besides, judgment of the we're in this Oratrice now whether we like Mechanic it or D'Analyse Cardinal. You're not gonna let those people who targeted us get off the Lắc hook so easily, kiểu are you, kiểu nhạc tự traveler? chạy trong đầu ấy, kiểu chữ này nó phát ra âm thanh xong tự lắc đít đi. Trước đó phải xem New Village bị pressing đã. Chồng tôi bị pressing không? Tại sao? Ai dám pressing trực tôi? Thì cái cách ok người ta cũng phải mơ mộng tí chứ. Ui, tưởng tượng mập mờ anh chồng đánh ghen mình. Wow, còn gì bằng. Hơn nữa, chúng tôi cũng đã bị cuốn vào những chuyện này rồi. Có lẽ Paira cũng không tính bỏ qua cho những người gái bẫy chúng ta đâu nhỉ. Không dễ bắt nạt tôi đâu. Gái bẫy tôi là sai lầm nguyên trọng nhất của họ. Demoiselle, do try not to look quite so pleased. You are the face Như of Villette Spina hợp di với nghe như đang rap Rosula, Việt. after all.
Như Black đọc Apparently you tiếng Anh talk too hay much. dã man ý. Well, in that Như case, Black giọng let's Anh head là back to one of our bases, shall we? I'll arrange accommodations for nhạc, you. là thơ. We also have some plans to go over, and hopefully we can deepen our bonds as partners. But we'll take that one step at a Thế thôi là time, cha I năm sao còn guess. gì. Don't Đặt trong worry, you ấm là two. năm With us sao. around, our base is definitely secure. Tôi méo rồi cho timer đấy đâu, tôi không muốn nghe léo nhéo nữa. Tôi chui vào cái ấm đấy để trốn nó. Cái gì ấy? Tôi vừa nhìn thấy cái tên của cái thành tựu là cái gì cơ? Nó dịch là gì? Từ. Đâu cái từ đấy dịch là gì? Lè né én Poliovit là gì? Ơ, đang để tiếng ấy đâu? Lè nè én. Ôi, trông Poliovit nghe như kiểu tôi đang đọc phép của Harry Potter ấy. Tiếng Hungary à? Viết đúng chưa? Viết đúng rồi. Tôi sẽ là nước sông. Wow, ý là kiểu nói việc hòa tan á hả? Tôi là nước. Dịch á, tôi là nước à? Tôi dịch ở đây là tôi sẽ là nước sông. Đọc mấy thành tựu hồi thấy đồ đạc trong nhà lơ lửng. Đó là Leviosa chứ không phải Leviosa. Đọc cái này sau phát tự dưng thấy mấy ông tele xong rồi có thử dần thực tử các thứ. Rồi, me, you're wizard, me. Wow, không tôi có cú đi. Ok, đi đâu tiếp nhỉ? Đi ra đây. Tôi cảm giác như là ở trong Fontaine nó bị ít điểm tele quá ấy. Trong thành phố nó hơi ít điểm tele sao ấy. Nhiều khi tôi phải đi khá là xa để đến được chỗ tôi cần. Larian Studio làm game cũng khó nhai quá. Đánh có 3 con quái mà từ lúc chị live tới giờ mới xong. Cái đấy nhá, bạn phải kiểu set up ấy, chứ không thể lao vào oánh nó ở đâu. Rồi có thể set up phải nhân vật này đi đâu, phải làm gì, thế làm thế nào. Tôi nói thôi chứ tôi đánh cũng ngủ. Very good. But let's not let our guard down for now. I shall find rooms for our respected guests. Kiếm mỏ hỗn ở Venti chị tôi không thích lắm. Thank you, Malus. Now, let's continue, traveler. Đọc là Malus chứ không phải là Melus. Ủa, kênh có người lồng tiếng mới chị. Yeah. Đi đâu ấy? Đây là được số đường cống à? Tôi đang tự hỏi là không biết số đường cống ở đâu. Thật ra là đi đường này. Qua đây. Ôi, sâu thế. Holy shit. Nghe nói nhạc thế này cũng chill lắm. Tôi chưa được nghe. Dốc của chị lồng tiếng mới nhạt quá. Đấy không phải dốc của chị lồng tiếng mới đâu. Đấy là dốc của người viết kịch bản. Fuck, nhạc dưới này hay quá. Nhạc dưới này hay thật. Nghe nó kiểu bí ẩn, quyến rũ, xong nó kiểu xa xăm ấy. Thế cái nhạc này mà để đi ngủ thì đúng là đỉnh chóp luôn. Mọi người biết là kiểu tiếng mưa nghe rất dễ ngủ đúng không? Nhạc rất Pháp, rất French, rất oui, rất
Omelette du fromage. Chị My làm quét vào ốc đảo Vĩnh Hằng, nhạc đó chill lắm. Ồ, tôi thấy cái ốc đảo đó rồi đẹp dã man. Nghe nói là đến nửa sau là sẽ được mở cái đấy à? Cho đến đoạn này. Ủa? Thế người dân ở đây nhảy xuống kiểu gì? Nhảy xuống nước thôi à? Đến đoạn này thì mọi người nhảy xuống kiểu gì vậy? Alo người dân. À đây có cầu thang à? Chết. Tự dưng cuống quá, không quý tộc. Trời lạnh nghe ngủ cũng được. Tôi thích cái kiểu nhạc như này nhá. Nhạc nó bị xa xăm, nó như kiểu mở ở phòng bên cạnh hay là ở dưới tầng ấy. Nhạc chill chill như này, sau có tiếng mưa. Ôi, perfect combination luôn. Tự dưng kém sao quá. Đây rồi. Khổ tôi thấy rồi. Đây để chồng tôi đi số từ tốn. Đẹp trai thanh lịch các kiểu. Hợp pháp các cô đến rồi đây. Ôm người yêu trong chăn ấm nữa à? Ôi, thế thì còn gì bằng tiêu trộm và thám tử lừng danh, bí ẩn chiếc châm cài. Wow, đây có phải là cô Lan và Kaito Adult? Ở đây phải cô Lan và Kaito Adult không? It's not quite what Paimon imagined. Your accommodations have been arranged. Under Ôm the người yêu present trong chăn thì là đỉnh circumstances, top rồi còn I gì can bằng nữa. Cái đấy confidently là say cái đấy it's là the best we have. pick của sự chill. Thiếu tôm mì cay kim chi vì Hà. Các bạn ơi đừng nói đồ ăn, tôi đói lắm ý. Dạo này tôi đang giảm cân nên là kiểu đại khái là cũng phải bóp mồm bóp miệng vào chứ không ăn được thoải mái ý. Nên là đừng nói đồ ăn, tôi đói lắm rồi. Lại chỗ cái hồ gió mạnh cho Furina Michael Jackson Moonwalk á. Tôi cũng chưa thử cơ, trời làm được không nhỉ? Lần trước tôi có xem là model nam cao với nữ cao là sẽ không bị bay, còn model thiếu niên là sẽ bị bay. Nhưng mà tôi thử Furina có bị bay đâu. Tí gặp cả Florentino á, ôi sợ vậy. Và đó là Florentino. Chỗ ở của hai vị được sắp xếp ổn thỏa, chắc chắn là gian phòng bậc nhất hiện có của Spina di Lozura. Ủa, thế sao mình không được ở trên và lại phải ở dưới này? Cảm ơn. Ủa, câu mong chờ ở là sao má? Là sao? Mong cái gì vậy? Well, our funds have been a little tight lately. After all, we don't allow illegal or unethical profiteering. In fact, our funds often come from citizenry who support us. Seems like it's tough times for Mấy chị này everyone. là sống nhờ đô lết. But if you have the support of the people, then Đồng cảm does với sound cả like it's chị Thúy worth Loan it. quá. To be honest, our financial situation was a lot better back when my father was in charge a few years ago. I'm afraid I'm not quite his equal. Your father, he was the previous boss of Spina di Rosula, Đa right? số với chị nói giảm cân để ăn How không did ngớt. Ui, tôi ở dạo này hơi bị Mademoiselle, bóp mồm if bóp you'll miệng allow giảm me 5 to cân rồi đấy. explain. Khai này. No, I'll explain it myself. I suppose I couldn't run from this Thì topic sau giải quyết forever. xong thì And Navia được as ủng hộ trở partners, lại nên cũng this gọi là is đầu something tư I đúng hope they chỗ. can understand. Nói chơi nhiệm vụ My Fontaine father's dài. name is Tôi biết. Callus. Yes, Tôi the biết là same nhiệm vụ one rất they call dài. Nhiệm vụ này như Callus vậy the 3 tiếng. Unfaithful in the Cho streets. tên là Calat 3 bất years nghĩa. ago, Sao he gọi was là bất accused of nghĩa? murdering his own friend, but he Giết chose bạn. a duel to defend his honor instead of standing trial. He died in the duelist's ring. Ơ, Oh no. nhưng mà nếu mà mình là người vô tội ấy, thì mình sẵn sàng có thể nói chuyện ở trong phiên tòa để mà chứng minh là mình vô tội được mà. Hay là ông ấy biết là ông bị gài rồi nên là ông ấy không cố bào chữa nữa mà ông ấy muốn quánh nhau luôn, hay là như thế nào?
sau này sẽ rõ à? Ok, But ok, I do ok. not believe my father was a murderer. I'm sure he was set up. At the time, I believed that if he only stood trial and was duly investigated, something amiss would crop up Đấy, and đúng prove rồi. his innocence. Chị Navia But nghĩ giống tôi đấy. strangely, he not only requested the duel himself, Không chỉ đề nghị quyết but đấu mà hơn nữa. rumor has it that even after being seriously injured, to the point where he could be deemed as having lost the duel, he refused to surrender, Lạ thế nhở? determined to die in the Sao lại làm thế arena. ra? Hello bạn Thanh Hà, hello. 3 years later, I still don't understand why he did that. How could he protect his honor if he's dead? If anything, he gave up his chance to defend himself. Đúng là có hơi kỳ lạ. Cô có manh mối nào không? The closest piece of info I have is that my father had been investigating the serial disappearances case at the time of his death. Ah, Có so nhiệm vụ chính that's thức why này, you're các so chị làm chưa? determined to get to the Chưa, bottom of tôi còn that chưa làm đến case. chương 5 làm sao mà làm nhiệm vụ nha được. That's right. I've also tried to investigate the murder my father was implicated in, but I haven't found a single new clue in my countless reviews of the investigation records. However, I believe that if the murder case is related to those behind the disappearances, they must know something. I must know Có what vẻ really cái happened. vụ thiếu nữ mất Was my tích này father coerced? nó nghiêm Framed? trọng phết nhở, như kiểu Even if cái he những cái really tổ did chức kill đứng đằng his sau friend, rất lớn I ấy. must get to the truth. 5 vùng đất If thì có only mỗi he'd 2 been ông more thần còn open gọi with me là when đôi he was chút still bình alive. yên, còn 3 bà thần thì loạn thật. He even hid the fact that my mother died due to complications when giving birth to Thì me. Li Yue là And now, quốc mẫu rồi là here I Trung am Quốc đại lục, investigating lấy his hình tượng death. Trung Quốc đại lục làm sao mà loạn được. Tự dưng You bên really Honkai are a Star Rail nó mới handful, loạn xì aren't ngộ you, ở lên Papa? đấy chứ. Còn các quốc gia còn lại thì Trung Quốc ghét Nhật Bản rồi, là Nhật Bản toang này. Ấn Độ thì tôi không biết Trung Quốc ghét Ấn Độ không, nhưng mà đúng không nhở? Thảo Quốc là lấy hình tượng của Ấn Độ đúng không? Ai Cập ở bên sa mạc thì là Ai Cập, còn bên vùng rừng là gì? Ấn Độ đúng không? Đúng không? Không ngờ đến cả cái chết của ông ấy mà tôi cũng phải tự điều tra, thật là biết cách gây chuyện đó trà vì người thân, khát vọng biết được chân tướng. Có Ấn Độ cũng toan, đấy Ấn Độ đấy, nhiều thứ dã man. Xong ra đây Pháp này, Pháp thì gọi là gì, không phải khởi nghĩa, Pháp là cái gì nhở? Tôi quên từ đấy. Không ngờ giờ đây đến cả cái chết của ông ấy mà cách mạng Pháp hay cái gì nhở, đúng không ta? Không ngờ giờ đến cái chết của ông ấy mà tôi cũng phải tự điều tra, thật là biết cách gây chuyện đó chả. Sao vẫn nói lại câu này? Điểm này tôi thấy chúng ta rất giống nhau. Demoiselle, please, if there is anything I can do, Cách mạng Pháp. anything at all, I also will never believe that Master Callus murdered anyone. There are none whom I respect more than the two of you, Demoiselle. Master Callus did so much good in life, yet all it took was one murder case for him to be dubbed Callus the Unfaithful. Even our supporters decreased greatly due to that incident, hence our strained finances at present. Wait, if Callus was such a good man, wouldn't people at least be a little suspicious when he was accused? Ôi giời ơi, No. Perhaps people just revel in that Fontaine- kind of drama. Fontaine It's nó not bị something exclusive to people from Fontaine, really. nó bị Everyone's like that. gọi là sao People nhỉ? love watching the evil Bà turn phải over có a new xứ leaf, được ấy. but they also enjoy watching good people fall into an abyss from one slip-up just as much. But how could... never mind. If Callus was really falsely accused, we have to find the truth. He didn't deserve to have that happen to him. There is one other thing. Master Callus's opponent in the duel was Miss Clorand. Ok, này cho Corrinde, đoạn này tôi biết rồi. Đoạn này tôi còn nhớ lúc Well, đọc script. then, isn't that as good as saying that she was the one who killed him? Yeah, that's not the sort of thing that you can just let go and move on from. Miss Clorand has always placed great emphasis on the honorable nature of the duel. If her opponent doesn't yield, she will not stop either. She knew Master Callus beforehand and greatly respected him, but seeing how he was resolute in the arena, there was only ever one choice she Cái could have khối made. không ánh sáng để farm skill It's cho not khối that I không don't ánh sáng là understand her gì at ấy? all, but I just can't deal with this yet.
worry, Navia. Tôi Paimon đang knows chưa how đánh you được feel. Apep đây này. You don't have to force Khổ yourself dã to do man that. ạ. Afterward, Đánh Miss Apep còn nâng TRAN skill told cho us anh that Riley at với the start anh of the duel, New Master Callus Villette còn chưa requested that xong. she ensure Demoiselle Navia's safety. Yes, that is our Ông understanding phải as chọn well. chết. Khó thế nhở? Oh, Papa. What madness drove you to ask the person who killed you to take care of me? All right. Anyway, that's the À information là I nguyên wanted liệu to share bóp with tuần you. cá voi à? Even if it did sound like I was just Đánh Apep thì complaining nhấn. towards the end. Tôi biết rồi, là ý tôi là tôi không đánh được ý, là tôi không đủ đam ý. Kiểu thế. Lại cứ phải để người ta nói hẳn ra thôi. Được rồi, tóm lại đây là những thông tin mà tôi muốn chia sẻ với tư cách là một cộng sự. Có hơi giống kẻ khổ rồi thật ngại quá. Thì kéo người vào đánh. Thì đấy, tôi cũng có kéo anh Đức rồi, các bạn vào đánh hộ mà. Thanks. You two should go and rest. This was quite a day after all. Yeah. Paimon's feet. Please, relax and get some sleep. We will ensure you rest soundly. Tôi buồn ngủ, đi ngủ thôi. Nói chuyện về Silver được gì không? Whether it be responsibility for Spina di Rosula or Master Callus's death, this won't do. I must become stronger. Nhưng mà bây giờ cái Apep đấy tôi đã được đánh co-op đâu. Feels almost Tuesday. Cái này mới chỉ là vào bí cảnh nhanh thôi, thì tôi chỉ có mình tôi đánh được thôi. Where did the other two go? I sent them back to Poisson. It's Spina de Rosula's place of origin, and where we have our Đây đọc là headquarters. Poisson. There's not much for them to do here at the moment. Paimon gets the feeling that you're just trying to get them off your back. Kìa, con Paimon này mồm. Never mind that. When did you get back? Were you waiting here the whole time? No, I just returned after going out for a while. Sắp gặp Monsieur I did Nivelet. some investigating yesterday Nếu regarding gặp the name Monsieur Vache. Nivelet là tôi đã hơi buồn ngủ đấy. So you didn't Gặp là sleep tỉnh at ngay all? này. Gặp tỉnh ngay. How could I after having such critical new evidence appear? Guess Paimon wasn't Tưởng speaking nghĩ for lại hai ông everyone bà just chế now, tạo cho huh? công thức con tàu bay đúng là vừa đọc sách Sumeru với hít phỏng Unfortunately, Naku. this name seems to have been Đỉnh wiped vậy from sao? existence. It doesn't seem to have a match anywhere. I suspect that those behind this have already taken steps to hinder an investigation from this angle. But that does prove that this Vache person is a key witness in the incident. Does that mean we're too late, though? No. There is one ray of hope. One place in Fontaine that they would find almost impossible to threaten. And that Đó is the chính là hồ archive sơ thẩm kept by phán tối Chief cao Nivelet Justice của các. Neuvillette. A place where Chúng ta lại detailed đột nhập files vào trong on phòng của ngài all the Nivelet cases ư? in recent years are kept. If the Tôi chuẩn bị Osea rồi that you Navia. met is Đi one ngay of the thôi. young women who went missing recently, we should be able to find some related information there. So Neuvillette maintains an archive of case files? Whew. Guess that's the hard-working Chief Justice for you. In that case, let's go talk to him, Đi shall thôi. we? Sao? Có vấn đề gì? Aren't Oh. you coming along, Navia? Did you get tired? No, it's nothing. Let's go see the Honorable Chief Justice. Let's go. Chúng ta cùng đi gặp ngài Nivelet. Mãi mới có dịp được vào phòng của ngài Nivelet ạ. Thề. Bây giờ trước cái phòng Palais là is vẫn... right up ahead. Come on. Phía trước chính là Paradise Memoria. Đúng không nhỉ? Nó gọi là Paradise Memoria đúng không? Ngài New chuẩn bị làm một người phụ nữ khóc. Ôi, tại sao? Ngài mắng Navia á? Trời ơi, tôi không tin. Một người thanh lịch như ngài ấy có thể mắng một quý cô được. No. Mọi người đều có vu khống cho chồng tôi.
Ủa, chỉ bây giờ ấy, đi. Rồi, như kiểu đầu gấu đến đòi nợ. Please state your business here. The Chief Justice is presently occupied with official matters. Là con bé tiếng Anh nghe This cute place ấy. does look pretty heavily guarded. Guess that proves that Nervalet's files are really secure. Hey, don't you recognize us? Huh? Who are you? Just to be clear, I don't care who you are or who you might be related Bé xíu to. à, Our ngầu nhở. rules make no Sandine. exceptions. See? They've got great discipline too. Yep, Paimon can tell. Tôi cứ tưởng kiểu If you're Velusi là here kiểu trẻ just to con crack thôi. jokes, I can point you towards the exit. Unlike some, we're busy, so please leave if you don't have a reason to be here. No, Nghe no. cute ấy. What I meant to Tôi say cứ tưởng là is, kiểu shouldn't you remember us from a few days ago? cái giống We người were at này, the cái trial of the giống great magician Linny. Oh, yes. I Melusi này không remember. làm việc kiểu I kiểu read trẻ about it in con the xong ngơ ngơ Steamboat. vô tri cơ. You must be Linny's attorneys. It's all coming back to me now. 400 We're tuổi here á. today to report Vợ and sống archive lâu rồi some bao giờ gặp information on cảnh. a follow-up case. Huh. Is that even a thing? Of course. Don't worry. We're here on Hóa official ra là business. loli hợp pháp à? Trust us. All right then, I'll let you through. The Chief Justice is just inside. Ơ kìa, Ah, nói thanks thế so mà không much. tin à? Trời ơi. Đây rồi, vào phòng ngài Nivelet. Ê, ngài Nivelet đến đây. I'm coming Nivelet. Please come in. Ngại quá chết. Ui, trông ngồi thanh lịch quá. Ê, ông ấy có ngồi khác dáng so với cái dáng bình thường hay ngồi không? Sao các tôi méo biết là ông ấy có ngồi khác dáng không? À không, vẫn ngồi thế ạ. Ngồi khúm núm cứ chắp tay lên đùi cái gì vậy? Như kiểu đi xuống sạch đường nhở. Jim, Monsieur Nervalet. We only lied to get in because we didn't know any other way. It's all right. Please let me know how I may be of assistance to you. Sao tiếng Anh hay quá. So you're not mad at us? We're looking for a man called Vache. He may have been an eyewitness in the serial disappearances case. If we can find him, we may be able to unearth some key information on the case. Ah, I see. In that case, please wait here a moment while I browse through the files. Ôi, nghe giọng của ngài Nivelet kiểu đàn ông dịu dàng, nhẹ nhàng, thanh lịch nhở. Hay dã man. Không xuyên lỡ lừa mi bé. Không rồi này tôi đang nghiện Genshin Who rồi. knew that Nervalet would be so easy to talk to? Ngài Nivelet thân thiện mà, mọi người nói gì vậy? Ngài chưa bao giờ... Wow. Đừng zoom gần thế, ngại quá. Unfortunately, I'm quite certain that no one by the name of Vache has been involved in any case, Không có ai criminal or tên là civil, Vache. in the past several years. There are no records of him either in the files or in my memory. Rốt cuộc là công cốc sao? Traveler, what if it was really just a dream? Is that so? All right then. Thank you so much, Monsieur Neuvillette. We'll take our leave now. Hôm qua liên hoan T1 đúng không chị? Gọi tôi đi đại bão T1 mà. Hôm qua T1 nhắc cho Weibo Gaming không kịp Miss thở Navia. luôn mà. I can understand how you feel. Không, anh không hiểu đâu. Your Anh không father, hiểu. Callus, Không, đừng was a truly anh. exceptional man. Đừng nhắc đến, We deeply regret his passing. đừng nhắc đến bố của cô ấy. Tôi biết nhắc đến là sắp có chuyện rồi đấy. And what are you trying to say, Monsieur Neuvillette? Đẹp trai mà Are không you tinh trying tế to gì cả console anh me? à. Extend your sympathy? Or just express some tendril of regret? No. You are not Dẫn trying to phải do mình, any of that. chả sao dưng I nhắc can đến hear it bố in your luôn. voice. Chẳng sao There's nhắc đến bố của no Navia emotion luôn. behind Không your cần thiết ấy. words. You only said those things because you felt like you should. Tôi biết là anh Lau rất buồn vì ngài Calus chết, nhưng mà kiểu không nên nhắc lại It's ấy. just Anh ấy like biết last time. là đây là một cái After vụ my father án took his mà khiến place cho in the Navia rất duelist đau ring, lòng, là một cái I vụ pushed through the guards to talk to you án as a sai, án last oan. resort. You even told me then that you thought there was something fishy with the case, yet you still allowed the duel to go ahead.
In your eyes, the value of a Chạm human phải life is chỗ ngứa nothing của Navia compared to rồi. those cold laws you hold Sai anh so dear. ơi. If you truly regret my father's death, then why Oh, didn't you call no. a stop to the duel? Why didn't you give me the power to stop him from throwing his life away? Why did you just let him die, despised and hated by all? Em cũng muốn bênh anh lắm nhưng mà ca này em không was cứu được anh hanging on a ơi. thread at that moment. Just the tiniest effort could have changed everything. There are still so many things I never got to tell him. So many questions he still owes me answers to. If you really have no heart, then just look me in the eyes. I, Navia, will show you the true meaning of regret. Người ta không muốn khóc vì người ta sợ nhòe mascara đó bà I'm sorry, ơi. Miss Navia. You and my father are truly alike. You keep all kinds of things in your heart and never say a word to anyone. It's not so much that you can't feel, but that you would never express anything. Oh well. In any case, everyone already knows full well the apathy of the Chief Chán Justice. chồng bà quá. My apologies for Kiểu tự taking dưng- my emotions Kiểu out tự on dưng you, chỉ cần Monsieur nói Chief đến Justice. là tôi rất xin lỗi cô Let's go, Navia vì đã Traveler không and giúp được Paimon. gì. Thế thôi, xong. Để cho Navia rời đi là ok rồi. Không cần phải nói thêm gì. Tự dưng nhắc đấy là tôi rất hiểu. Không, anh không hiểu được. Anh vốn là anh biết anh không hiểu, sao anh vẫn nói ra. Navia sấy anh lau khô luôn. Sao anh khóc luôn mà, đi ra ngoài trời mưa luôn mà. Thương anh, thế. Mascara quan trọng đến Navia, đúng rồi, are you người ta đã cố tình có khả. Oh no. No, anh lau thôi rồi, thương. Lần sau nhớ nhá, đừng có mà nghịch dại. Động vào nỗi đau của phụ nữ nghe chưa? Bị sấy cho cả băng 30 viên luôn, không trừ viên nào đâu, viên nào headshot đấy. Không sao, anh ấy không tâm lý nhưng tôi có thể thay đổi được anh ấy. I can change him. I'm fine. Rain. It's raining. Oh no. You're right. Wasn't it still sunny when we went into the building? Anh đang And there buồn. shouldn't be any active No, trials anh đang today. khóc rồi. How strange. Anh Now that I think of it, đang úp mặt vào on the xó day my khóc father mình was rồi. convicted of murder, it was also raining. Nhớ ngày cha tôi gặp chuyện, cái ngày xảy ra vụ án đó trời cũng mưa rất to. Uầy, tức là anh Long rất là hối hận về chuyện đấy. Vẫn thiếu tinh tế. What is it? Did you think of something? Vụ án của cha cô xảy ra trong nhà hay bên ngoài vậy? Yeah, he was outside. It was uncovered and the rain could fall there. Why? Do you think the rain could have affected the crime Anh scene? Long là cố tình That kiểu thought has occurred to us before. búp khả We've năng even expanded the search area to try to búp khả account for năng that. khóc Didn't find anything khóc of không value. rơi nước mắt nhưng trời mưa để đỡ nhòe đi cái đống kẻ mắt với mascara của anh ấy tính cả rồi. Bây giờ anh ấy buồn là không bao giờ nhòe cả, sáng thề dậy từ 4 giờ sáng ngồi kẻ mắt, 7 giờ lên hầu tòa. Người ta mất bao nhiêu công sức khóc cái nhòe sao? No, trời mưa cho tinh tế. Mặc dù anh không tinh tế đoạn này cho lắm nhưng mà yếu tố này ban đầu tôi cũng có nghĩ đến và đã mở rộng phạm vi tìm kiếm nhưng không phát hiện manh mối nào bị ảnh hưởng bởi nước mưa cả. Nhưng lúc đó mọi người vẫn chưa biết mọi thứ một thông tin. Wait. You don't mean... Chuyện con người ta biến thành nước. So you're saying that the true murderer could have been turned into water and then got washed away with the rain? Yeah. And if that's what had happened, then no one would have believed your dad, even if he explained what he saw to the authorities. I really think I found a true genius for a partner. Ôi, sao mấy hộ này cứ đứng You're dưới mưa thế thôi à? completely right. Rồng cũng phải How did I trang not điểm à connect chị the ớt. dots Mọi người không earlier? thấy anh Long kẻ quả mascara, kẻ quả eyeliner căng đét, sợ còn phải vạch thêm một đường xanh xanh ở trên à? Xong rồi mi gắn mi giả, mi dưới nhá. Tôi chưa nhìn thấy mi trên thôi mà chắc là anh cũng gắn đấy. All right, let's go to Poisson. With this new lead in mind, we'll get to the bottom of my father's case for sure. Yeah, we're gonna make progress for sure this time. Do you want to go with me now? Or do you want to head over by yourself later? Từ từ cho tôi tí cô đi trước đi, tôi tới sau.
kiểu bây giờ tôi phải đi dỗ chồng tôi. All right, then I'll wait for you at Poisson. Đi dỗ anh Long. Anh Long ơi. Ngài Nivelet. Dự ok ngài Nivelet. Lời tiên tri chưa ứng nghiệm thì dàn cha Fontaine đã khóc lụt nữa. Ai cũng khóc ạ. Mỗi người khóc một tí. Mỗi người có một cảnh khóc. Khóc cái gì ấy? À. Méo được vào nữa cay. Ngài Nivelet đóng cửa khóc thầm rồi. Sống nội tâm và luôn khóc thầm. Thương anh. Ngài Nivelet trông thế là kiểu yếu đuối. Ô hết 10 này. Hết khóc rồi. Anh Long chốt cửa rồi. Ngài ra đúng rồi, hình như sau đấy là Nivelet có ra nghĩa địa thăm mộ của thế là mình có biết mộ của ngài Callus mà. Mình ra đấy được không nhở? Ra đấy có gặp anh Long không? Ui, đây có tiếng thác nước chill ấy. Wow. Hello. Anh Long khóc nhiều quá, đi uống nước. Đi uống nước bù vào à? Chỗ mộ đó sau Ron Navia được thôi. Thơm thế, chẳng sao ra mộ Ron ạ. Ê, con tàu này có phải là con tàu sau dùng để cứu người không? Để chơi đào vàng không? Để anh Riley chơi đào vàng không? There's no need to be so surprised. While it may look like a ship, it's actually Spina di Rosula's headquarters. Đến chương 5 mình cũng không nhìn thấy cái tàu đấy nhá. Chả hiểu nó My đâu. father was the one who asked Không for it phải to à? be built like this. Okay, tôi tưởng là cái đấy là cái tàu Perhaps our taste in anh Long, exterior anh design is the Riley only thing we chơi occasionally had in chơi common. đào vàng. A gigantic and glamorous ship embodies discovery, opportunity, ambition, and conquest. Tàu ở chỗ ổng mà. It symbolizes Spina di Rosula's bright and limitless future. And Paimon thought you were bluffing when you said Spina di Rosula had a glorious past. Ôi cái con này. Thề Paimon kiểu nói không nghĩ thì nói không có bộ lọc gì hết luôn ý. Cứ nghĩ gì là nói đấy. Paimon was confused why a group with such a history would live in the sewers. But now that Paimon has seen this ship for herself, she's been convinced. Thực ra thì con tàu này trông nó cũng không kiểu Well, Poisson is choáng where ngợp Spina đến di thế. Rosula began after Và không all. bao giờ mới được xuống nhà tù. It's our main base, our home. Tôi muốn đi tù rồi lắm rồi đấy. Đi xuống gặp anh cai ngục. Mọi người tích nguyên thạch sau rồi nghe 4.3 banner cháy lắm. 4.3 là banner của Navia với cả Chevrolet mà đúng không? Hay là còn banner nào cháy hơn nhở? Banner thế nửa sau là gì? Tôi nghĩ là nửa đầu sẽ là Navia và Chevrolet, sau này nửa sau là ai? Nửa sau là nhân vật 5 sao nào? Alo? Nửa đầu là Navia. Như có người tặng cho tôi. À yeah, có người tặng cho tôi thêm màu tím này. Tôi đang thiếu tím quá. Để tôi tặng lại. Viên camo đúng không? Mọi người có thiếu cái gì không? Tôi tặng cho. Đây, tôi tặng lại cái xanh. Tôi hứa với anh ấy tặng cái xanh. Viên camo đây. Tặng cái xanh. Ok. Banner 4.3 bình thường mà. Đâu có cháy đấy đâu nhở. Navia, Ayaka, lôi thần với Albedo. Tôi đang suy nghĩ là không biết có nên lôi thần C2 từ. Lôi thần C2 làm C1 chứ nhở. C1 làm được gì? Ước nguyện chakra có thể tích tụ ý lực nhanh hơn. Nhân vật nguyên tố lôi sau khi thi triển kỹ năng nộ sẽ tăng 80% tích lũy ý lực. À, nhân vật nguyên tố khác sau khi thi triển kỹ năng nộ sẽ tăng 2% ý lực. Có nên roll C1 không ta?
Tôi nghĩ là tôi chỉ đủ. Nhưng mà tôi đã hứa là sẽ chỉ roll anh Alhaitham thôi. Thôi tạm biệt nhá. Lôi thần, không có lôi thần C1 gì ở đây hết. Melus, we're back. Ê, sao Ito quay lại nhiều thế? Tôi thấy Ito phải rerun mấy lần rồi ấy. Thế còn chồng tôi thì sao? What about Alhaitham? Kiểu tôi thấy tôi xem doanh thu của banner Ito nó thấp kinh khủng ấy. Sao người ta vẫn reroll lại cái banner này nhở? Nó kiểu cứ mỗi một cái reroll của ấy là nó lại thấp đi một tí. Sao người ta vẫn cứ khó hiểu thật. Ito rerun hồi ở 3.3 mà chị. Từ từ, tôi có nhầm nhân vật không? Từ search lại. Đúng ông này đúng rồi. Tôi xem ở trên Genshin Lab đúng không? Genshin Lab data này. Banner revenue. Thề là cái banner của ấy thấp lắm ấy. Đây. Ito với Wanderer thì có vẻ cao hơn, nhưng mà cái đợt Ito rerun 2 lần. 12 lần à? Sao tôi nhớ nhìn nó nhiều lắm mà. Alhaitham là mấy lần rồi ta? Alhaitham là Alhaitham rerun mấy lần rồi? 2 lần à? 2 lần, đúng rồi. Đầu năm là Alhaitham ra mắt, xong đến giữa năm là rerun 12 lần. Ito mới rerun 1 lần thôi. Đâu, Ito rerun 2 lần rồi mà. Ito rerun 2 lần rồi. Lần này là lần thứ 3. Tôi đang xem ấy đấy mà, biểu đồ đấy mà. Rerun một lần nào đây? Ito rerun Ito banner Ito 1 lần nhá là 13 triệu đô. Xong rerun thêm lần nữa là 12 triệu đô. Xong rerun thêm với cả Wanderer nữa. Thế tính ra là 3 banner Ito rồi lên lần thứ 4. Lần đầu ra mắt đâu tính là rerun. Thế thì bây giờ vẫn là lần thứ 2, xong đến cái này là lần thứ 3 rồi. 3 banner Ito, why? Yeah, I know, nhưng mà thế là tính là 2 banner Ito và đến lần này lần thứ 3. Chỉ có Eula số khổ 2 năm mới rerun, chắc là tôi xem á. Eula Eula rerun 2 lần, nhưng mà doanh thu thấp lắm ấy. Rerun lần đầu còn cao, rerun lần 2 đúng là cúc luôn, có 6 triệu đô ạ. Lần đầu được 12 triệu, xong rerun lần 1 là được 17 triệu. Lần thứ 2 là 6 triệu đô, thế thì no hope, nó phải là doanh thu nữa. Thì đấy, ý tôi là bây giờ là 2 lần rerun thì đúng không? Thế là lần thứ 3. Tôi hỏi là sao người ta nhiều rerun thế, thì còn chồng tôi thì sao? Where's my husband? Alhaitham là mới... banner của Alhaitham gốc đâu? Đây lại là first rerun. Banner của Alhaitham đâu ta? Ủa lạ vậy. Alhaitham rerun mấy lần rồi ta? Nhiều chồng thế biết thế nào được. Nhiều quá. Chồng chị mới rerun tháng 6. Tôi biết rồi. Thế tôi đã cũng mong là đến đầu năm sau là được một lần rerun nữa. Ito người ta có trước chồng cô mà. Nhưng mà doanh thu nó không cao ấy, mà đến tận 3 mấy lần liền. Lần này lần thứ 3.
About that. It's because my partner here reminded me of something really important. You see, what if my father's case had something to do with water from the primordial sea? You still remember, right, Malus? On that night, it was raining? Yes, the Uầy, case thế là was đêm quite để similar anh to Long that buồn of chuyện gì Mr. đấy. Lenny's. Both were what you'd call impossible murders. Could you tell us a bit more about what happened before? Yeah, of course. Many years ago, Có một thứ mang something tính called synth synth began to gain popularity in Poisson. Synth là gì? Đớ à? Đồ à? At a glance, it was a kind of Một drink loại that nước could uống. excite your mood and produce Đồ. many pleasant hallucinations. Bên này chơi nước mọi người ơi. Bên này chơi đồ dạng lỏng. Wait! Didn't that guard guy who turned into water also mention that the primordial water could be used to produce some kind of potion? Vừa mới Yes, lick buff he Navia did. rồi. Tôi cũng có nghe. Considering what we know now, it's almost certain that synth is created using water from the primordial sea. If you drink synth for an extended amount of time, you'll suffer many side effects, such as Nếu vai losing trò the của ability Alexino to trong vụ focus ma thần or chỉ là control hỗ your trợ thì bao giờ emotions. có sự kiện Alexino And ban if đầu you nhỉ? were to stop Tôi drinking nghĩ it là còn lâu completely, lắm ý, vì you'll Alexino bây giờ về experience nước flashes of rồi. paranoia and anxiety while lacking energy Muốn to gặp do lại anything. Alexino á, đợi sang It's an Bangkok. extremely dangerous substance. As he oversaw Poisson, my father was compelled to put a stop to synth abuse and called for a complete ban of it. Cấm xin tè Boss's đấy, đúng rồi, phải cấm đồ, uncompromising cấm chơi attitude đồ. incurred the synth vendor's wrath, but no matter how much they threatened or bribed him, he refused to yield. Not only Đồ that, dở the boss rồi. became determined to find the mastermind behind the synth operation and put an end to the problem once and for all. Yes, but the enemy was very cunning. So he could never get anything out of the dealers, all of whom only sold the stuff and weren't privy to the rest of the operation. Recognizing that, my father decided to contact the Nên dealers trà in bền secret thả tép bắt and tôm âm cultivate thầm liên lạc personal nên buôn. relationships with them. Finally, he was able to convince someone to become his informant. The man's Giờ name em was chỉ Jacques. mong giờ để hết banner He Ferdinand được felt một cái greatly C1 á. ashamed about his Ôi, work chúc bạn may after mắn seeing nhá. many families Chúc mọi người destroyed by muốn synth roll abuse. cung mệnh Furina. Roll gì That đường night, đấy không bị lệch. my father hosted a banquet at his countryside estate. He planned to meet Không ai up and bàn về việc exchange bắt được information with Florida à? Jacques Ui, over some mọi food. người bàn từ cái hồi trailer rồi. Mọi người bàn từ cái hồi We hồi heard two trailer gunshots mà from the Fontaine chưa ra courtyard. mắt ấy. We Mọi raced to người the nhìn thấy scene and quả found nhịt my đùi đấy father, là rất still kiểu holding a gun, hóa thành sói And cô Jacques. độc hết rồi. who was already dead on the ground. How did that happen? Aren't they on the same side? Sounds just like Lenny's case, doesn't it? In both cases, the culprit seemed obvious, but neither appeared to have any motive at all. Vẫn chưa giải thích vì Looking sao back bố on it, của though, Navia lại I chọn now cách đấy nhở? believe the most important clue was something we all overlooked at the time. There were pieces of clothing left at the scene. Precisely. It's all thanks to you that I made the connection now. Back then, we all just thought they were some Này tần mở costumes rồi. that Jacques Nhà used to lãnh đạo disguise quốc gia nào himself quốc at the gia đánh mất banquet. Gnosis, tôi nghĩ Mai Mo là But, xuống. considering it now, it's almost certain that they belong to a third person at the scene. With one extra person, we'll also need to reconsider why the two shots were fired. Không loại trừ trường hợp hai người họ trở mặt với nhau, nhưng cũng có thể có người thứ ba nhúng tay vào. You're right. We still don't know what happened. But my intuition tells me that we're on the right track to figuring it all out. I'm finally headed towards the truth. Jacques was an empathetic man who was infinitely remorseful for his past actions. It's unlikely that he turned on Boss with zero warning. I think this third person is probably the key to the full truth. On that note, however, Cha Navia lấy cái chết của mình even để bảo though vệ this gia đình với will tổ not chức à? please you, demoiselle, as Tất you're nhiên and your để họ father's giải thích kỹ hơn, butler, tại vì nó thấy I tôi cũng must chưa hiểu still lắm. offer a word of warning. Our opponent is insidious and cruel. They are extremely difficult to deal with, and Boss has already lost his life trying to bring them to justice. Even though Spina de Rosula has lost most of its former glory, Poisson has welcomed a new time of peace, and we have been allowed to live out our lives. Mà chả hiểu There is sao no người dân ở đây need kiểu to không follow ghét your Navia nhỉ? father's path. It would Sao be người dân both không ghét wise Navia? and Tại in vì line with bình Boss's thường wishes kiểu to ở step ngoài back. đời ấy mà bố give up hay là on the mẹ là case. người thân mà mang tội giết người hay là bị đi tù ấy là người ta ghét lây sang cả những người khác trong gia đình đấy, nhưng mà thành phố lại không hề ghét Navia.
If that's indeed what he wished for, then he should have told me that himself. Was I not the closest person to him? And yet, I was the one most kept in the dark. What was the point of him dying without sharing any of the secrets he knew? Này hay nhất cho các Did cô he già. Ủa, manage to protect anything in the end? chị bắt đầu khóc rồi. Synth Chị is bảo là still tôi here. rất khó khóc nha. Sau Callous rồi the 5 phút thì khóc một lần. unfaithful is still his epithet. And Spina di Rosula Thì is phát có quy barely luật getting riêng của by. nó à. Cái này bây giờ dùng để Nothing spam has mà. changed. Did he think I Có just blood hole một accept cái là his Tây meaningless Vát death có quy and luật live riêng out của my life nó. just as meaninglessly? I've never accepted that. Ever. Not since that day, and certainly not now. I want to find out the real answer for everyone's sake. For the missing girls, for the victims, and for myself. Navia. This is indeed the best moment to act. Your partner appears to be quite reliable, and more importantly, Demoiselle, I think you're also ready to take this on. So you do know something else, Maloose. Yes, I do. In fact, even before that banquet, Boss already knew of the connection between Synth and the serial disappearances case. But what drove all the tensions to the boiling point was the revelation that you, Demoiselle, had been selected as the next Ồ, target to cô đã bị chọn là mục disappear. tiêu cho vụ án thiếu nữ mất tích hàng loạt. Boss also didn't tell you that he had been diagnosed with a rare illness. The doctors told him that he had no more than 5 years left to live. And the serial disappearances case caused him great anxiety. Ra là thế. 5 years was nowhere near enough time to resolve this long-standing conflict. But once he passed away, all the danger would pass on to you. Knowing all of this, he decided to use one final intimidation tactic before his death. He claimed to have already gotten his hands on some key incriminating evidence for the other side, and even told some members of Spina di Rosula about the details. But as long as you remained safe, he would not share the evidence with the public. If something were to happen to you, then he and all those he told would immediately expose all they knew about Synth and the disappeared Ông ấy bảo victims. vệ. Right. So Bảo vệ nobody con would be able to gái. get off scot-free. As we've seen, Boss's tactic has worked. Even though Boss has been gone for a long time, the other side has not tried to take Demoiselle's life. No, I don't believe it. He never appeared to look sick to me. No father wants their daughter to see them weak and haggard, especially someone as proud as Boss. To him, dying in a duel and suffering lasting dishonor as the unfaithful were still far preferable than losing face in front of his daughter. Là ông ấy biết chắc là So he ông ấy chose sẽ to mất. die in sẽ chết. silence, so that he could protect me. I'm afraid you're not understanding this correctly, Demoiselle. What Boss wanted to hand to you was not a parasol, but a sword. If Boss's spirit could hear you telling me that you want to find the answer for the sake of everyone involved, I'm sure he'd be extremely proud. That fool. Couldn't he have just given it to me straight? No. He might have set up everything Mà chị lại precisely khóc rồi. because Thương he thương. never thought I'd be able to understand him. Is that the amount of confidence he had in me? And what if I was never able to make it to where I am now? Chắc là kiểu bố của Navia nghĩ là con gái mình còn kiểu bé bỏng ấy, trong mắt bố mẹ mình lúc nào cũng còn nhỏ ấy. Nên là muốn bảo vệ Navia có chuyện bình thường thôi, không muốn nói cho con gái, không muốn con gái lo lắng. Tội Navia. Navia khổ. Yeah. I suppose that's true. With the way he'd set things up, if I had wanted, I could have just lived out my life without a care in the world. But thankfully, he rarely talked to me about complex matters, and thus understood little of me as a person. In this case, he really didn't need to give me an easy way out. Sao mà cái viên ngọc này nó không lồi lên nhỉ? Maloose, Tôi nhìn này khó chịu What quá. was the key evidence Kiểu that he in shared vào with cổ you? của Navia ấy. It's the location where synth is produced. Essentially, it's the enemy's headquarters.
When he was threatening the enemy, Boss didn't share the specifics of the incriminating evidence he found. But if you want to use it against the enemy, you'll still have to take several things into consideration. Why? If we know where the place is, can't we just go storming in? Không, You má có mustn't tay mo forget này. that we're Ai lại fighting lao vào against ở a đấy? mysterious and Ai dangerous lại lao vào một cái tổ organization chức nguy hiểm that's tồn been tại in nhiều năm. operation Đúng for rồi, đúng rồi. decades. Ai làm thế bao giờ không à? There's no telling what might be lying in wait at their headquarters. We also have no idea what kind of evidence we may be able to find inside, nor Người what ta people công we an may là be phải able nằm to vùng bao nhiêu capture. năm mới triệt phá được But a đường dây mai single toé. visit to their headquarters would be Cứ thế đâm tantamount to đầu a vào. formal declaration of Chúng nó war. lại cho uống The vài cốc worst case Fontaine would be đi that cảnh we nữa bây leave giờ. empty-handed, but also open ourselves up to full retaliation. Then, in that case, why not work with the Fontaine authorities? Well, you saw one of them dissolve during Mr. Linney's case. We have no idea just how thoroughly they may have been Nhiệt infiltrated. tình cộng mù dơ phái. Đúng kiểu thế luôn. That's true. Seems my father really had no choice. But things are different now. It should be a lot easier to prove the other side's guilt, now that we've connected Synth with the disappearances case. You sound like you've put a lot of thought into this, Maloose. I am the butler, after all. I live but to serve the boss and Demoiselle's will. I've always been willing to take on any kind of risk for your sake. Bố mất, But considering my relative ai lack tùy of tùng cũng mất. ability, Chàng anh mà I've không đâu spent nữa. my Navia một time mình keeping gì, một mình secrets, gì. Navia performing sau này basic vào ban nở thường nhá. investigations, Mọi người gặp and Navia waiting dài for dài the right luôn. time to come. Thỉnh thoảng roll. Ui, raid vào phát Navia luôn rồi. Tha hồ gặp Navia. Navia không bao giờ cô đơn. Navia sẽ luôn ở nằm trong tỷ lệ lệch raid của mọi người. Còn Chlorinde đợi ra roll tiếp chơi chung. Càng ngày càng giống vương quốc của nước mắt, nhân vật nói như kiểu một khóc tới nơi. Đúng rồi, ai cũng kiểu số phận nghiệt ngã muốn khóc đến nơi chứ còn Paimon dở hơi dã man ý. Thank you for all of that, Maloose. Have you discovered anything new in the past few years? Let me think. One conclusion I came to was that the enemy must be quite familiar with Spina di Rosula, or at least have an informant planted here. When I announced orders to the organization's members on Demoiselle's behalf, I used to deliberately keep a few people in the dark and observe the reactions of the synth vendors. Là sợ có gián điệp cài vào. Ôi à, quên không để tự động. If the vendors didn't change their plans, then the individuals informed of our orders must be innocent. If the vendors packed up and fled, however, then someone must have given them the news. After several rounds of testing and investigative tracing, I've narrowed the suspect list down to 3 Ông Melus này đỉnh people. nhờ. Ông này The nó kiểu first is Florent, Spina di Rosula's senior tham advisor. mưu của Dinosaur. Ủa, ông này chức cao ấy. Florent? Yes, surprising, isn't it? He was one of the people Boss trusted the most, which also means that he was someone who understood Boss really well. Thanks to his position within Boss's innermost circle, he always knew our upcoming plans and could thus avoid capture this whole time. Hợp lý There's như bạn someone để. else like him too. Marcel, the head of Marcel. Confrérie of Cabrières. Uncle Marcel. Thương hội này là It's a guild in Poisson. Boss helped it to grow to its current size and prominence. In the beginning, they were only reselling some daily goods, but now they're one of the richest guilds around with a lot of business connections in the city. hoạt ảnh So, Navia đẹp thế chứ they're không like phải a ban nở sister thường đâu. organization of Chắc Spina di chưa. Rosula? Yes, Lâu lâu you sau can say này that. roll Chlorinde When lại we ra were fighting against the Navia. synth dealers, they provided us with plenty of support. It's a Đúng bit rồi, difficult Melus to đúng kiểu imagine someone Alfred nhỉ? using their own money Đây là bad girl. to hunt down themselves. Gái hư hay là gái The dơ? final suspect is Thierry, the man responsible for coordinating information between Spina di Rosula and the guards. Although the guards mostly leave us to our own devices, there are still many activities we have to Tôi report to đang the nghi local ngờ. authorities. Đang nghi ngờ ở thằng lính. Since Thierry is always in the know Thằng about lính này our dễ current đấy á. activities, he Dễ là could tay trong á. theoretically always plan one step ahead. I see. These are all people who I communicate with quite regularly.
To think that the enemy we've been fighting against has been right next to me all along, among those I trust the most. It's almost too hard to believe. If you want to investigate them, please take every precaution to not alert the quarry. Tí Judging có from plot our à? experience, Lại the còn enemy tí lại is có quả plot gì extremely nữa đây. cautious. Tôi muốn Of quả course. plot lổ lao như lần And trước thank you, thay dã Malus. man thì You've provided us làm with tôi a kiểu lot bị of great cuốn ấy. information. Plot to lắm, chơi hết You're được too trong này thì kind, hay. my Ôi lady. khó lắm, không I'm chuẩn just bị doing my rồi. duty. Không nói And to với before I cả mày đi forget, làm. proving Boss's innocence would also mean clearing him of blame in Jacques' death. After that incident, Jacques' wife and daughter were taken into the Spina's care. They still live in Poisson today. If it Nhưng might nói chuyện help, với you cả could also vợ pay them a của visit. Jacques. I can make the necessary arrangements. Oh, thank you so much, Malus. You really are the best. A new case Plot awaits, còn my to dear hơn là partner. chơi trước á. Holy shit. Ok. I Tò hope mò, we tò can mò. work together to uncover the truth and end this case once and for all. Nào đi phá án. Ôi đều rồi. Chuẩn bị làm thám tử lừng danh Kokomi. Ghi chép về vụ án mạng có liên quan đến cha của Navia. It is settled then. Please excuse me and enjoy your conversation at your leisure. Thank you for arranging everything for Tới đây us, được Malus. 70% rồi á. Ok á. Excuse me, miss. Do you need anything from us? Adele. Ở đây có cả Adele, cả Hey, Taylor Swift. Navia's all quiet. This isn't like her at all. I'm sorry that I only came to visit after all this time. After what happened, I didn't know how I was supposed to face the two of you. Hiện tại còn chưa được nửa. Ơ kìa, if it's ông about bảo that, 70% bảo there's no nửa. need to Như apologize. nào? After my husband died, Spina di Rosula sent us a lot of mora and support. I understood your guilt and apology to be genuine. But aren't all of those things nothing compared to the loss of Jacques? I can understand the kind of pain that comes with losing a father so needlessly. You don't understand at all. I didn't know how to face you, À ý because ông I là didn't từ know what I từ could cái possibly plot à? bring as a consolation gift. Chắc không hết I được đâu, know mới only 30% the thôi. full Dài truth could thế. bring closure Thích. to you. And to all of us. I'm sorry. I appreciate the sentiment, but you don't have to carry all that guilt. On the matter regarding my husband, my daughter and I have more or less found our answer already. Would you mind sharing it with me? I really can't believe that my father could ever bring himself to shoot Jacques. I always knew that my husband's money was earned through others' suffering. He told me countless times that if he could turn back the clock, he would never go into the synth business again. He had many regrets, and felt that he took the idea of providing for his family too literally. For the longest time, he thought Mora was Sao? everything. Buồn may So when khóe, Mr. Callis hoạn came to lương him à? with a proposal, he accepted it almost immediately. He tried to be as careful as he could, but even so, he was still found out by the higher-ups. They found out about his betrayal? Papa didn't say that exactly, but Papa did tell me that I should never be ungrateful. Before he left that day, he told me that he had no choice. It was only later that I realized it was his Oh final my farewell to God. the two of us. Giết Carlos để lấy lại lòng tin. I don't know that for sure, but you could say that's the conclusion I eventually came to. Which is why I'm the one who should feel guilty. Callis had always taken great care of us, both when he was still alive and after he passed away. Even if he fired the shot that killed my husband, it was likely in self-defense. Hoàn cảnh của ai thì cái vương It quốc is này nó cũng impossible hầm for me hiu to quá hate vậy. him for what he But Mama, why is Papa still the bad guy if he did the right thing? Papa always wanted to be a good man,
So why did he have to do a bad thing in the Tại end? vì bố em đã chọn sai Well, ngay từ đầu rồi em ơi. Things aren't always quay as đầu they được. seem. You still feel like your papa was a good man, right? Yeah. Papa was a really good man. The best in the whole world. Then you should hold on to that. If a good man had to do a bad thing, then he must have had his reasons. Không chị ơi. Regardless of whether he left you a Người parasol làm chuyện xấu thì or a ít khi là sword. người tốt lắm. He must have done so to give you a better life. Oh. Cảm giác cốt truyện bắt Thank đầu. you Không, thực ra thì for everything you've told me. thực ra I thì will cốt definitely truyện nào find the của truth. Genshin The nó cũng bị current dài state of dòng thế things này is ấy. not something I'm willing to just sit back and accept. Thank you. Cốt truyện nào cũng nói nhiều thế I'm này very mà. grateful Nên là to mọi hear người this from kiểu you. kiên trì ngồi nghe được thì ok thôi, không thì có thể Even skip. though your Nhưng mà tôi thích nghe personality hết. is quite different from your father's, your determination when you speak is really similar. You really think so? That's the first time anyone said that to me. Lời khai của người nhà Jacque. Người nhà của Jacque cho rằng Jacque đã nhận lệnh giết ông Kailas. Ông ấy cũng vì việc này mà dằn vặt vô cùng. Chẳng lẽ lúc đó Kailas xuất phát từ việc muốn tự vệ? Hay là có ẩn tình gì khác? Có ẩn tình gì khác không ta? Are you okay, Navia? I'm fine. Don't worry. Let's investigate the 3 suspects next. Ôi rồi, xong. Florence should be nearby, and we should... I'll get myself together on the way, so please don't worry. À đây đi hỏi xem ông ấy phải gián điệp không? Ông này là tham mưu. Greetings, boss. How may I be of assistance Đó, today? ông ấy cắm kiểu I'm mặt sure you've trẻ heard măng, about mặt what của happened at the model Opera NPC House? nam, sau rồi cắm cái quả Someone dâu ở got trông turned into trường thật water sự. right in front of us. Yeah, I've heard. With something that dramatic, I'm sure journalists will milk it for all it's worth. And it'll be all the talk for the next several weeks. It also reminded me, on the day that the incident happened with my father, it was raining outside, and we found some clothes left at the scene. After my partner here put the dots together for me, I feel like we should try to reopen his case. Can you do me a favor and try to recall what happened that night? Let me think. Đây là Florentino hả mọi người? Mr. Callis was feeling pretty upbeat that day. So he was drinking and bantering away with us at the Đây là table. Florentino hả mọi After người that, ơi? he told us that he wanted to go get some fresh air. So we let him go without thinking much of it. Bây giờ We tôi knew phải that bây we giờ tôi would phải hear nhận two ra ấy. gunshots ring out right after. Thầy có múa kiếm, My ông ấy có first múa reaction was that Mr. Callis's life was in danger. tóc y hệt So luôn I à. grabbed my holster and made a mad dash toward the scene. Wow. When I got there, it was already Ủa, too game lab đang late. stream. Đúng rồi, anh Đức đang Mr. stream. Callis was standing over a dead body with a gun in his hands. All we could do was look back and forth at each other, not knowing what to say. So you also remember 2 gunshots then? Indeed. The guards said that the first shot didn't hit anyone, while the second killed Jacques. But I've never really bought that explanation. Reason being, Banner Fury Night Mr. rồi 456 Callis had code left his gun tích on từ the phiên table. bản 3.6 đấy được I even made sure C3R1 to confirm lịch that 1 before đi running gốc to the và chắc scene. em sẽ nghỉ game But thôi, according nghỉ to quá. the Ơ kìa, guards, sao anh nghỉ that game? doesn't mean he couldn't have had other guns on his Có person. lấy về flexing xong thôi à? About the clothes left at the Phải dùng scene that you chứ. mentioned. Sắp tới nhiều content hay Do you lắm. think there was a third person there who was turned into water? Rất có thể. At least from our Florentino ấy thông minh perspective, đấy. my father had no reason to kill, so he would also have no reason to bring an extra gun with him. The gun he was holding probably belonged to Jacques, or a third person on the scene. Yeah, that makes a lot of sense. So you're saying Mr. Callis ended up with the gun because he seized it from one of the other guys? But hold on. If that's what had happened, then why didn't he share the truth with any of us? Không muốn He nói ra để didn't bảo even vệ. want to face the Oratrice machine, and chose instead to prove his honor in a duel. Tôi Did không he hiểu lắm lose đoạn all này tại faith sao in the courts có after nhiều cái seeing hành someone động dissolve của ông right in Kailas tôi front không of his hiểu. eyes? Chị nghi ai nhất á? Chị đang nghi kể ông lính ấy. Moose told me a thing or Cái two. ông lính mà là So, người liên hệ giữa I Spina think I can Delosula với understand cả why he hội hiến committed binh to the ấy. duel.
I'll tell you everything Đấy là tôi nghĩ thế once nhá. the whole truth has Tôi been không biết. revealed. I understand. Then I'll leave Mr. Callus's honor in your hands, boss. And if I may just say one more thing. The whole Callus the Unfaithful epithet has been a thorn in my Đấy, side ông since the ông day này it ông này was có vẻ invented. legit mà. Ông này có Many vẻ people have ok. laughed at me for still calling him Mr. Callus, even after so many years have passed. But it was Mr. Callus's trust Tôi that tin allowed me to Florentino. rise through the ranks of Spina di Florentino không thể là người Rosula xấu được. and live the life I lead today. No matter what others might say, he'll always be the man I respect the most. And he'll always be my boss. Đấy, Don't Florentino worry. là người chính I trực, will definitely find trượng the nghĩa. truth. You and all our other comrades at the Spina deserve to know the truth as well. Đây, thông tin của Florentino. Tham mưu của Spiadorzola tự nhận mình là biết ơn Callus. Ok. Florentino một đời liêm khiết. Đi đâu ấy? Đi lên à? Đúng, đi lên thật. Nói thẳng luôn là mình gặp Florentino đến đây là xong rồi. Đây, anh này, Thierry này. Thierry Hey, lắm. Thierry, it's me. Oh, now, what brings you here, Miss Navia? I've heard that you made quite the name for yourself at the Opera House. Oh, so you've caught news of that already. Oh, okay. Hey, I'm also a member of the guards, you know. The way you make it sound, people would think I was sent off to Poisson because I had done something wrong. Poisson, ok, Are you tôi sure nhớ there cách isn't a phát little âm bit để of sau này truth có in script. Nào, đọc cho chuẩn. Under normal circumstances, shouldn't you have been called back to the city already? I mean, where I work is really up to me. Let's just say I enjoy the ambiance of Poisson. Callus did a fantastic cũng job legit running quá. the town. Trời ơi, ai Building Spina di ai bây giờ Rosula from the ground up and clearing many obstructions in my way. It would be next to impossible for me to find a similarly easy but high-paying job in the city. Ơ, nhưng mà tại sao không phỏng vấn cái Anyway, ông đứng đầu enough cái bộ chit-chat. cái Are these two friends thương of nghiệp yours? gì đấy trước ở dưới đấy, sao You, lên đây gặp thằng này? here for some formal business? Yes. Chị These hết nghĩ là two are my hai rồi bây giờ đang partners. hết việc để làm. What happened at the Làm gì có Opera việc gì làm đâu, House vào made us xả realize nhựa that hết. Lenny's case and my father's may be related. We're trying to reinvestigate the details of my father's old case. Này nghỉ thì ít nhất điều tra hết nghi phạm. I Tôi get đang it. định thế. You think there might be more to the case now that we know people can be dissolved into water, right? I was also flabbergasted when I first heard of it. If you want to go through the original files from your father's case, I can help you look for them. That'd be much appreciated. Thế Thank sao you. ông nào cũng một đời liêm khiết thế nhỉ? Actually, I have another question. Do you have the authority to dispatch Gardamex? Of course. Oh. Without them, I couldn't possibly handle Poisson on my Từ từ nhá, anh này có khả năng điều khiển Why do you ask? robot hiến binh. We definitely can't use them to forcefully get more evidence for your father's case. Well, you see, just recently, we were attacked by a horde of unnumbered Gardamex in the city. So, Ông liêm if khiết nhất you là hung thủ à? hypothetically wanted to do something against me, Ơ kìa, all sao you chị would need Navia to nói do hẳn was get rid of the mecha thế serial chị numbers ơi, and trời ơi, send giờ lỡ them đúng là after người ta me. là sao? Then you think too highly of my abilities. Dispatching mecha is very different from controlling them. Ê, anh If Theory I này giọng had to hay make phết. an analogy, when you order a dish, the chef will make it for you. You can ask the chef to cook, but not to massage your shoulders or carry your baggage. If you try to make unreasonable demands, the chef would just think you're out of your mind and ignore you completely. The same goes for me and my Gardamex. À, thằng này chỉ Removing ra a lệnh serial thôi. number is also not as easy as you might think. There are a lot of complex steps to it, and it's almost impossible to keep it a secret. So I can promise you, those mecha were definitely private units. They're certainly not cheap. So, whoever their owner is must be super rich, powerful, or both. Ồ, Now that you mention it, though, ui, nếu mà giàu thì lỡ là ông synth thương nghiệp thì business sao? would definitely Trời be ơi, kiểu ai profitable cũng toát ra enough to vẻ afford this. liêm khiết. Oh, then you're officially in the clear, Thierry. Ơ kìa, chị Navia kiểu
Bị làm sao ý? Thank you for Sao the chị vote sẽ of tin người confidence, thế? Lỡ Navia. đúng là hắn thì sao? Jokes aside, I'd like to wish you all the best with your investigation. I'll be staying in the city for a little while, so just come find me if you need any Ê, nhưng mà support giọng from the anh Theory guards. này nghe hay thật ấy. Nghe đúng kiểu dịu dàng. Xong đi đâu? Xong ở đây à? Đây là trên hay dưới? Đây là trên. Càng liêm khiết càng nghi. Nhưng mà ông nào cũng kiểu có chứng cứ ngoại phạm, ăn nói rất là rõ ràng. Ê, cái chỗ này đẹp dã man nhá. Thỉnh thoảng tôi hay đứng đây ngắm. Cái đây đẹp thật. Chồng mới á? Không, tôi chỉ khen giọng thôi. Hello. How may I help you? I'm here to see Marcel. Could you please let him know? You can just say Navia's looking for him. Sure. I will let him know right away. Ông này nghi này. Ông này kiểu giàu, xong rồi có thể có một đội hiến binh để bảo kê Navia, công việc hello. kinh doanh. Sorry to keep you waiting. Có thể là ông I'm này. not as young as I used to be, so my legs are giving out a bit. Làm ơn có thể cho tôi Oh, nhận it's NPC all thêm right, nếp nhăn Uncle nữa. Marcel. There's no need to stress. Ông nào trông trẻ I măng. just wanted to talk to you briefly about what happened in the opera house. I'm sure you saw everything too, right? Yes, I've never seen anything so strange. Oh, you were at the opera house too? That's right. I went there with Navia to see the magic show. Who knew it would turn into a whole murder mystery? I also witnessed your marvelous sleuthing work. Quite impressive. To beat the Hydro Archon at her own game on her own turf, I can already imagine everyone in Fontaine discussing your NPC thế thôi exploits đòi over làm a gì? few glasses of Ai wine. biết được kiểu Paimon chỉ doesn't có want to thay become đổi a giữa top ông nào như trai 20 rồi cắm thêm cọng dâu ấy trông dở hơi kinh khủng. Apologies. It's just how Fontaine is as a nation. Everyone loves Ông drama này and trông cũng già theatrics. trông còn nhăn nhăn ở Uncle trên Marcel, trên you've mắt also rồi noticed thâm that mắt other các thing, thứ. right? The Nhưng mà fact thêm that tí nếp humans nhăn nữa can thì sao? dissolve in Nhưng mà trên water? trán chẳng hạn. Yes, I was reminded Khóe of your miệng father's chẳng hạn. case right away. Is that Chân what chim you are hay sao? investigating now? Exactly. I still don't have much solid proof, but I can sense that the other side has already begun to act. Chị cảm thấy á, chị cảm thấy thôi what á, makes you chúng nó say vừa that? gửi một đội robot We were hiến binh đi giết attacked on chị xong rồi vừa Aramis mới by định ám some sát chị unnumbered đấy. Gardamex. And there was also an attempt to get me to drink water from the primordial sea. If not for the vigilance of my partner, I probably wouldn't even be here talking to you right now. Oh, you're giving us too much credit. Wasn't it you who protected us? Alas, it seems things are heating up again. The peace that Callus sought so dearly will soon become Hello a thing bạn of the Lâm Ngọc, past. hello. But rest assured, Navia, Poisson will always remain a safe haven for you. If Từ you're từ, scared, sao ai you can trông cũng always legit return nhỉ? here. Ai trông cũng kiểu If anyone trust me dares bro, to tin lay tôi their đi, tôi không hands phải là on người you xấu there, ấy. the Chỉ nghĩ Confrérie điện of thoại, Cabriere lỗ hổng nào will là use hung its thủ đấy funds chị to the đi. last Mora to Theo thoại bring có them lỗ to hổng. justice. Thank you, Uncle Marcel. But I don't intend to go into hiding. Em hay báo I'm going to hello, strike hello. while the iron's hot. Do you have any new thoughts on my father's case? About that. Sorry, my age is catching up with me, so it'll take me a while to recall my memory. Ai cũng không nhớ chuyện hồi xưa. The Confrérie was responsible for that banquet, so I was out and about the whole time making sure things were running smoothly. I didn't even have the time to drink with the guests. Then I heard the sound of a gunshot, and the rest was history. Oh, it's okay. No need to push yourself. We'll ask around some more. See if there are any valuable clues elsewhere. Mang tiếng điều tra Sounds và có good. gì chị Just Navia let me khai know hết. if you ever need more. Tự dưng chị Navia cứ anh đã ra khỏi danh sách rồi. All my wealth comes from Callus's Vừa patronage nãy and tôi bị support. nó ABC I'll spend XYZ, however có much phải là it anh takes làm to không? clear his name. Chị Navia bị làm sao ấy? Chị Navia chắc là chưa trải đời chứ đây là ngáo rồi chứ không phải chưa trải đời. Marcel cùng Navia sắp xếp manh mối, sắp xếp đâu? Chéo tí cái này. We've talked to all three suspects, purely based on their conversations with me. None of them sounded
particularly Đúng rồi, suspicious. ai kiểu legit, ai cũng liêm khiết, biết ai bây giờ cả ba không có vấn đề gì. I suppose that's to be expected, though. If a single conversation's all that's needed to find them out, then my father wouldn't have needed to investigate the case for so many years. Anyway, even though we didn't make a breakthrough, let's still compile what we were able to find. But where should we start? Động cơ của You're Jack đúng rồi. Flora mentioned that Callus probably only ended up with the gun because of circumstance. According to Jacques' family members, he already told them that he had been discovered, and that he had no choice before he left home that day. If I had to guess, he probably received an order from the synth cái này boss tôi to cũng kill đoán my trước father. rồi, đấy là ông Had he Jacques buộc refused, phải giết he ngài and his Callus family's lives would have để been lấy được niềm forfeit. tin của tổ chức. So, Jacques fired the first shot? Thế xong rồi bố của Navia né đòn như là Keanu Reeves cho phim ma trận. Rồi sao mà chết? Nếu như là tôi cũng thấy làm vậy chẳng có ích lợi gì cả. Oh? And why is that? Tại sao? Giết Callus rồi thì ông ấy không cần phải chết. Sao? Giết Callus rồi thì người nhà ông ấy sẽ được an toàn sao? That's a good point. Jacques probably already knew that he was just being used as a tool for murder. Đúng rồi. And Bây giờ once mà he giết had bố của completed Navia his thì mission, sau đấy cũng bị khử he'd be mà. of no more use to Tại his vì boss. cũng không kiểu đã bị nghi ngờ, bị cấp trên nghi ngờ What rồi. would make more sense from his perspective would be to turn his back on the order and seek protection from my father. Makes sense. But without evidence, that's still just a theory. Besides Jacques, the attack from the Gardamex has Chị been Navia bothering có me thể quite nói a câu bit đấy ở as trong well. phiên tòa trước được không? Nếu không có chứng cứ thì mọi thứ chỉ là giả thuyết. Đúng rồi. Chị có thể nói thẳng ở mặt thủy thần trong cái vụ phiên tòa hôm qua được không? It's obvious that our enemy has become more antsy after the secret of the primordial seawater was revealed. Do you think he knew even then that we'd follow this lead to the end? Given everything that's happened since, it's quite possible. But who among the three suspects would have the ability to control privately owned Gardamex? 3 người. Từ từ nhá. Thằng Thierry là thằng lính đúng không? Thì nó nói là nó chỉ ra lệnh được thôi, chứ nó không điều khiển được nhiều robot như thế. Mà làm như thế cũng sẽ bị lộ ngay. Cái đấy phải là tư nhân. Thằng Florentino thì là tham mưu. Mà để sở hữu được cái đấy thì phải rất giàu. Tôi vẫn đang nghi ngờ Marcel. Như kiểu Marcel kiểu Uncle Marcel, giống kiểu Uncle Joey ở trong The Last of Us, kiểu tốt tình các thứ ấy. Florentino hay là Marcel nhỉ? Thierry tôi nghĩ không phải đâu. Tôi không nghĩ là Thierry có thẩm quyền đủ để điều khiển hết tất cả bọn robot đấy. Tôi nghĩ là Florentino một đời liêm khiết. Tôi chọn Marcel. Uncle Marcel? My father did really trust him. And they worked together on a large number of projects. Maybe that's how he got to know Jacques. And with funds from the Confrérie, Đúng rồi, he đấy could rồi, also có thể mua afford được a số large robot number of hiến binh. Gardamex. Still really hard for me to imagine, though. After all, Uncle Marcel has been around since I was just a child. Also, wouldn't this mean he has been spending a whole lot of mora and energy to fight his own synth business? Ôi, thế là người khác. Oh no, Florentino một đời không liêm khiết rồi. Florent? It is true that he was closest, but as Spina di Rosula's advisor, his work mostly deals with personnel and security. So you're saying he's too broke to afford a mecha army? Exactly. He can't. And even if he could, I don't think he would be able to dispatch a whole group so quickly. Thế là Thierry. Thierry, Nhưng you mà say? không khả năng. It is possible that he's figured out a way to Cái này convert the chỉ liệt Gardamex kê for thôi à? personal Thế use. vẫn chưa kết luận à? But I didn't feel like he was lying when he was talking to us Đúng about rồi, the lúc mecha. mà tôi không nghĩ là I Thierry. also don't think he'd be able là to của keep ai that khác. kind of tampering under Oh my wraps. god, tôi không nhớ được plot là I ai. actually Tôi quên tampered mất. with the mecha. Tôi quên mất đoạn We'd này be rồi. able to prove it with a simple check of the guard's inventory. Tôi quên rồi, tại vì tôi thu khá là nhiều ấy. Tôi thu khá là nhiều clip. If the mecha were taken from the guards, it should be pretty easy to find out when and how that happened. Who could it be? Plot twist là ai? Tôi cảm thấy cái gì? Ôi,
Trong 3 nghi phạm, người có khả năng gây án nhất là... Tôi vẫn nghi ngờ Marcel, thề. You know, if you think everything through, Uncle Marcel is indeed the most suspicious of them all. Chị Navia cũng là người Fontaine nên là cái máu ba phải ngấm vào người chị rồi đúng không? Có phải tinh linh nước trong nào cũng ba phải như thế này không? Chị vừa mới bảo bác Marcel không thể nào, bác ấy nuôi tôi lớn từ bé, bác ấy thân nhất với bố tôi, không thể đâu. Xong bây giờ chị lại đúng, nếu như vậy thì khả năng lớn nhất vẫn là bác Marcel rồi. Tin chị đấy. Could we be missing other suspects? Malus didn't know about the people turning into water thing when he narrowed it down to these three, did he? Malus has always been very reliable, and his judgment of others' trustworthiness has been fair and well considered. The suspect is knowledgeable about the Spina's internal affairs, has the means to dispatch Mecha to assassinate us, and possesses significant intellect and foresight. Tôi vừa nhìn thấy một thằng ông lính chạy dưới này xong biến mất đúng không? Tôi vừa mới chớp mắt một cái thôi. Ba phải này to tròn quá nên thả kiểu eo ơi, thế sao không được. Người xấu là người xấu, không được tốt bụng theo kiểu đấy. Người có thể hiểu được nội bộ của Spina di Rosula và có nguồn tài chính đủ để phái robot hiến binh ám sát chúng ta. Hơn nữa, còn rất cẩn trọng và có tầm nhìn. Even if I don't want to believe it, I'm starting to see how things could all tie back to Uncle Marcel. Dù sao thì đó cũng là người mà cô vô cùng thân quen. Đúng, kiểu người thân cận nhất mới là người đáng nghi ngờ nhất. Chỉ dựa vào suy luận và suy đoán thì không phải cách, chúng ta có một sự lựa chọn mới. Vị trí nơi chế tạo sinh thể. Đúng rồi, đến đấy. Malus did say that charging straight in there would be extremely risky. We need far more solid proof before we can hope to go charging in on our enemy. Navia, here you are. Oh, I've been looking for you. Từ Thierry để làm gì ấy? Huh? Aren't you the guy from the guards? Did something happen? Ôi, được nghe tiếp giọng anh Thierry, anh Thierry này hay. Yeah. News came from Irenaeus just after you left. Nào, Irenaeus. We've got another trial on our hands. Wasn't that place built specifically for holding trials? What's so newsworthy about this one? Ôi, cái gì đấy? Tôi đang định nghỉ đấy, nhưng mà cái gì đấy? I know. But they said the person they're putting on trial is a Fatui Harbinger called Tartaglia. Oh my god, giả vờ ngạc nhiên đi mọi người. Trời ơi, anh mập mờ. What? Chi ré. Is that someone you know? Yeah, we know him. Maybe even a little too well. Anh mập mờ còn đang để lại đồ cá nhân ở chỗ tôi đây này. Well, he's been accused of being the true culprit behind the serial disappearances case. What? Tại sao? It's absurd, don't sao? you think? Lại có cái gì how? nữa? None of our investigations have had anything to do with him. That's what I thought was strange about it, so I came to tell you the news right away. If the charge against him stands, then it'll be next to impossible to get the guards to support any of our planned investigations. Right, because they'll think they've already found the culprit. Yeah, and it'll be a lot harder then to clear Mr. Callus's name. Ồ, giọng thì hay thật. I understand. Well, partner, what do you think we should do? Chia nhau ra hành động đi. Split up? Ý là sao? What do you mean? Cô đến đảo Ennis, còn tôi sẽ đến nơi đó. Just as expected of my partner. Since this is a trial about the serial disappearances case, the culprit's attention will be focused on Irenaeus, leaving his home base wide open. You're right. This is our best opportunity. Mọi người ơi, mọi người, Thierry vẫn đang là một trong những nghi phạm đây. Sao mọi người lại... Mọi người đang là nghi phạm, sao mọi người có thể đừng nói bô hết tất cả kế hoạch ra với Thierry được vậy, alo. Nhỉ? I won't have any chance of making that charge stick though. Nhưng mà anh Thierry... find more evidence. It'll be up to you to make it back in time and hand the decisive evidence to me. Biết sao giờ. Nhưng với manh mối hiện tại thì chúng ta không thể nào thắng được cả. Tôi sẽ ở đó đợi cô đem chứng cứ quyết định đến. Yên tâm. We'll help you, just like you helped us in Lenny's trial. Demoiselle, please allow us to accompany you. I'm ready. Malus, Silver, when did you two get here? Nhưng mà anh Thierry này kiểu
giọng hay ấy, xong rồi trông cũng legit, tôi nghĩ là không phải anh Thierry đâu. Tôi vẫn nghĩ là ông chú kia. We heard that you'll be leaving Poisson and figured that you might require our assistance. It's our hope that your confidence will be bolstered with the two of us by your side. Thank you so much. Then, let's make haste for Arrhenius. Paimon, Traveler, I'll see you at the Opera House. See you then! Từ thông tin về robot hiến binh kết hợp với điều tra lúc trước có thể nhận định người sở hữu lượng lớn robot hiến binh và kinh doanh synth không để lộ dấu tích chỉ có thể là Marcel. Đúng, chỉ có thể là Marcel. Ủa, vẫn cutscene tiếp ạ. Now that Navia has set out for Arrhenius, we should also get going. Con chim kia The làm gì location ấy? has already been marked on the map, so let's head over. Ui, xem đến đoạn có anh Long đi rồi nghỉ chị chắc thôi. Tôi nghỉ The luôn đây. world remains Tại constant giờ over the này cũng centuries. muộn rồi. Tôi cũng có bạn tạo theo tôi, cảm ơn nhá. Thank you so much. Chắc tôi nghỉ luôn tại vì giờ này tôi không nói to rồi nữa. Bố mẹ tôi đi ngủ rồi. Nói to nữa bố mẹ tôi xuống gõ đầu tôi mất. Để mai nha. Mai chúng ta sẽ xem tiếp nha. Đồn tôi đổi ký nguyên thạch kìa. Ok. Rủi đâu, nghỉ muộn rồi, 11:30 rồi. Mọi người để tôi nghỉ. Tôi ở đến cái giai đoạn mà tôi kiểu bị mệt ấy, rồi sao bắt đầu nói ít đi, rồi nhìn tã ơi là tã rồi này. Mi bé ngoan thì nó sợ chứ anh không sợ bố mẹ là sao? Alo. Tôi ở bên ngoài tôi có thể hư nhưng mà ở nhà thì cháu nó ngoan lắm này. Thế à mọi người. Hẹn mọi người vào ngày mai, maybe not. Thôi, nghỉ rồi. Muộn rồi. Mọi người ngủ ngon nha. Ngủ sớm nha, tôi phải chạy nốt cái deadline script của chưa viết xong. Nha, bye bye mọi người nha. Bye bye, good night. Hẹn mọi người ngày mai, good night, bye bye.